Đấy. 28 Tết rồi mà bệnh nữa, mệt thiệt chứ. Ui da. Chào Kishu-chan, chào Wanderer nhé. Hôm nay người nó mệt thiệt á. Cảm giác giống như là mới đi đánh một trận mới đánh nhau, mới đánh tennis về một trận vậy. Mệt kinh khủng. Này chưa ốm á, hôm nay ốm. Người thì có đừ ấy. Ngủ lơ mơ sẽ từ sáng đến giờ luôn ấy. Sáng dậy xong cái ăn miếng cơm uống thuốc xong cái ngủ tới trưa cái có người kêu bà già kêu dậy ăn miếng cơm uống thuốc ngủ tiếp. Giờ này tỉnh queo luôn, nhưng mà người nó mệt. Cháu mới mua được manga thanh gươm diệt quỷ quá phê. Ủa, mua ở đâu? Thanh gươm diệt quỷ ấy, mua ở đâu? Hôm qua quay được thả thần rồi, ngon quá trời luôn. Còn mười mấy ngày nữa mà còn quay được thả thần là thấy thôi được rồi, mình sẽ để dành nguyên thạch mình đợt sau mình quay. Chào cưng, quá chị heo. Đây thì núp ở dưới đó thì không chịu lên đi nữa. Ok. Đây là Phi Huỳnh Sơn. Mua cái manga gươm diệt quỷ hả? Ở đâu vậy anh em? Hôm nay mình mệt thế, mình không biết là làm cái gì nữa. Đây giáo viện chuyện nhỏ, nhà sách mua nhà sách là chuyện đúng không? Chuyện là thanh gươm diệt quỷ đúng không? Nhớ cái vụ mà đi nhà sách mua ấy, ngày xưa mà chú lúc học cấp 1 ấy, lúc đó mà nó mới ra cái bộ bảy viên ngọc rồng á. Trời ơi, đạp từ hồi đó chú học cấp lớp 5 lớp 4 lớp 5 vậy chứ không nhớ nữa. Nhưng mà đạp từ nhà ấy, lên trên huyện là gần 10 cái số mà cái xe đạp mà hồi đó ông bà già đâu cho đi xe đạp đâu. Chú hồi đó ông bà già đâu cho đi xe đâu, ở nhà đâu có ông cha bà già đâu cho đi xe đạp đâu. Ra ngồi lấy xe đạp thằng em á. Thằng em ở nhà nó giàu lắm. Nó có xe đạp nhỏ nhỏ thôi. Đấy xong rồi hai đứa đạp lên tới trên huyện ấy, lên trên huyện, lên trên đăng ký để đặt sách nha, chứ không phải là mua nha. Lên đó là đặt là đặt trước ấy, là cuốn sách nó sẽ đặt trước là tới lúc đó rồi mới tới lúc đó là lấy á. Vậy mà tới hôm đó mình đi lấy á, cái bạn nói bạn quên bà bán mất rồi. Tức gì đâu mà tức, đó là mình đặt tiền trước rồi nha. Ôi ơi, mà bạn mua về có một chồng với mấy, hồi đó mua về đúng một chồng luôn ấy. Là cứ thứ sáu ấy là đi học về mà lên hơi trễ phát là anh lấy mất tiền luôn. Nó mua hết không còn gì luôn. Chú làm sự kiện chưa? Hôm nay cũng làm sự kiện ấy. Anh gọi tôi à? Muốn nhờ bạn một việc nhỏ. Anh thiếu tài liệu à?
Ranh. Anh đây anh cần anh có thể bị chọn một cuộc nguyên tập hỏi đáp để học rồi. Tôi không hiểu nhiều về giáo viên lắm rồi. Lần đầu tiên mình làm nhiệm vụ này. Gì á? Bạn hãy ngẩng đầu nhìn xem có nhìn thấy cái cây lớn đang nâng đỡ giáo viện không? Câu hỏi tiếp theo của tôi rất là đơn giản, không ít người đã lơ là đấy. Và xin hãy nghe câu hỏi đây. Cái cây nâng đỡ giáo viện tên là gì? Bách chè heo, cây cổ thụ hả? Đại thụ, thánh thụ và cổ thụ. Cây cổ thụ đi. Nghe rất oi, đáng tiếc là bạn đáp sai rồi. Bạn có thể cũng đã biết cái nghiên cứu học viện giáo viện chúng tôi được thế mạnh riêng. Và xin hỏi học viện có số lượng học giả nhiều nhất trong giáo viện, cũng là nơi có thành phần học giả thuộc giáo phái Amuta. Tên của nó là gì? Cuối cùng nó giống nhau mà. Cái này ba cái này nó giống nhau mà, trọng đại đó đúng hết đúng không? Rất tốt à, này chính xác. Mà gặp một học giả thực địa tự xưng là Dori. Trên thực tế học viện nào của giáo viện có một lượng lớn Dori. Nếu học viện lấy nguyên tố làm lý thuyết cốt lõi, nghiên cứu những thứ liên quan mật thiết thì tên học viện là gì? Santa Batma. Trời ơi, bạn không trả lời đúng hết. Không sao, bạn là người mới đến với Siêu và câu hỏi không đúng là đương nhiên rồi. Bà mẹ Việt Nam anh hùng lên đây trả lời những câu hỏi chả liên quan gì hết. Sự kiện Tết ấy, hôm nay chúng làm sự kiện Tết mà. Hôm qua làm sự kiện Tết chúng nhận được bộ đây. Hôm qua là làm sự kiện Tết nhận được bộ đồ cho con ấy đó này. Con đây. Không, chị Will này có bộ đồ không? Hoành bà chán chưa? Đấy, thấy chị Will có bộ đồ hoành chán chưa? Có cung mệnh luôn này. Lên được cung mệnh mùi hương vấn vương. Thật ra cái ủy thác đó cũng cho thành tựu. Hôm bữa chú thấy có cái thành tựu gì ấy. Hôm bữa chú làm cái ủy thác gì xong cái nó cho thành tựu luôn ấy. Có mấy ủy thác ấy. Tôi thấy có ủy thác nó cho thành tựu á. Có mấy cái bên Mostat á cũng lại được mấy thành tựu ấy, còn bên La Uy thì chưa. Chào Huy Hồ nhé, lâu rồi mới gặp này. Ông ơi, cái cơ rắc của tôi nó tại game lái xe ấy là sao? Cơ bản cơ rắc là theo tôi hiểu chết liền. Đuổi theo ánh sáng, ok. Bạn cơ rắc là bạn sao? Bạn cơ rắc đúng không? Đó. Ba mẹ Việt Nam anh hùng. Đây là gì? Bạn rắc đúng không? Ok. Ủa? Thì nó có cả cái tựa game No Man's Sky. Ở cái tựa game đó chơi một mình cũng buồn đúng không? No Man's Sky ấy chơi một mình cũng buồn lắm. Thành tựu ẩn nè, lên đỉnh cành cây của Sumeru. Trong cành cây cao con chính là chỗ nhận thành tựu ẩn. Đỉnh cành cây cao có con chim, chỗ đó để nhận thành tựu ẩn. Chú leo lên rồi mà chưa nhận thành tựu ẩn lần nào cơ. Hình như là nó đòi hỏi gì nữa, nó phải đòi hỏi gì nữa chứ. Trời ơi, cái cành cây trên đó chú leo lên rồi gặp cái con cái con Ara ấy, Adarana ấy. Xong rồi nhưng mà chú trên đó có bắt chim đó rồi,
hôm bữa chú hứng lên chú bắt thấy con chim ấy, chú bắt con mà thấy chả ra thành tựu gì, phải lên làm gì con chim đó mới được thành tựu. Hôm trước là cái video gửi cho chú gửi hả? Video đó video cho chú coi được đâu có gì đâu. Đợt này Tết chất cái khá là nhiều việc ấy, nhiều khi coi không để ý lắm, coi là coi mà để ý là một vấn đề nữa. Ý tôi nói là cái file tải về lái xe crack có thêm mấy cái tựa game. Ông tải crack gì mà nó có thêm mấy tựa game nữa, là có nghĩa là cái bạn đó, bạn rắc nó có chuyện đấy. Thường á thường là một cái tựa game nó khá là nặng rồi, nó còn cố chèn mấy tựa game vô nữa thì thôi, chứ bạn đó có chuyện thiệt. Đây có đây có một cái nhà này, cái nhà này không biết mình tới lần nào chưa. Nhà này hình như tới rồi. No Sky cũng nặng lắm đấy. Đây chúng ta đi nhảy từng mấy cái này, nắm thử độ cao. Có chéo không đủ. Cái đảo táo vàng gì á, là sao? Cái đảo táo vàng là sao? Một cái chan rồi phát cuối cùng. Nãy mình không đủ lực nữa nhảy phát cuối cùng ấy. Ok, 10 xu. Tên trấn của Ayaka là ánh sáng đêm sương mù. Chuẩn. Cái ánh sáng đêm sương mù là nghe mấy lần rồi anh em. Trấn của Ayaka đúng không? Nó bị xóa game từ bảng 2 chấm rồi. Gì vậy? Để 4 chấm mới vô lại hả? Tôi còn chưa lượng đủ nữa. Phải trở về thôi, ok. Không, tôi đâu có tải về đâu mấy cái tựa game đó đâu, chỉ tải về game lái xe thôi. Mà chỉ để ý cái tựa game này là No Man's Sky. Tôi tưởng là ông nói một hồi, tôi tưởng là ông tải cái game đó về. Còn tự nhiên cái chỗ mà ông tải cái rắc đó có game khác bình thường mà. Cái chỗ mà ông tải game rắc này đó có một game khác rắc thì bình thường, cái gì đâu mà. Tôi tưởng là ông tải nó về ông tải một game về có 5-6 game. Đây có một cái ủy thác. Bạn đó, đợt này nó ủy thác nó phú quý gõ cửa này. Live each day to the fullest. That's what life in Mondstadt is all about, isn't it? No Man's Sky á, chơi một mình buồn lắm không? Tại vì nó thế giới nó khá rộng ấy, nó khá là nhiều có khá là nhiều thứ để mình phải nghiên cứu. Cái gì vậy? Bà mẹ Việt Nam mình học nó cũng nhẹ. Tôi nghĩ là không phải vấn đề là nhẹ, mà vấn đề là
nó không nhẹ đâu nha, nhưng mà với máy ông thì cũng đúng nhẹ thì với máy tôi thì nó không nhẹ đâu. Hôm bữa tôi chơi thử rồi, lắc lắm, máy tôi chơi không nổi. Ok, rồi mình làm nhiệm vụ chính tuyến đi, nhiệm vụ ma thần đi. Ánh trăng nhạt nhòa như ngày cũ. Băng. Đây, ở đây có liên quan gì đến ánh trăng nhạt nhòa như ngày cũ. Rồi giờ Huy Hồ đang chơi game gì? Có thành tựu ẩn này bác dùng chiêu quy nộ 5 lần trong 20 giây. Chú gacha đi, còn lấy gì được gacha cưng? Chú gacha đi, bây giờ lấy cái gì gacha? Gacha vào niềm tin à? Có tướng chú cần rồi nha. Hôm qua chú gacha có tướng chú cần rồi. Hôm qua đây gacha đã thảo thần rồi anh em ạ. Đây, hôm qua hứng gacha một phát ra thảo thần luôn. Đấy, rồi hết tài nguyên gacha rồi. Đây, khoe anh em luôn chứ anh em không biết. Đây, thảo thần đấy. Đây, không? Thảo thần đấy em ạ. Tình. Ây. Dễ thương không? Thảo thần dễ thương không? Đã được chương 4 vẹt 2 không? Hay là dễ thương không? Ấy. Ok, chúng ta đi thôi, là khách sạn rồi. Đấy, hôm qua gacha thảo thần luôn rồi. Không? Hết hôm nay hết tài nguyên gacha rồi anh em ạ. Này muốn có phải làm nhiệm vụ gì đó mới có được, chứ không lấy gì gacha, hôm qua gacha hết rồi. Đấy, tao không có thảo thần luôn ấy. Đây, nhà hàng lúc nhỏ tớ Teyvat từng đến này. Lớn lên rồi ít đến. Không biết món ăn có hợp khẩu vị mọi người không? Với Paimon thì món ăn này ngon hết ý. Ê, gọi món. Ok, gọi món đi cưng. Nabida. Why, of course. Go ahead, try whatever you like. If the food's good, I'll Lần make a tối tôi group sẽ bảo các anh reservation em for the trong rest of Spina Spina next time. đến ba quán luôn hả? Well, then I'll still bring everyone. Mỗi bàn chỉ còn một món thôi. Ba quán nhưng mà mỗi bàn chỉ còn một món thôi. Đây, đây bữa tiệc chia tay chúng ta chiến thắng đấy, hợp tác vui vẻ. Thêm 2 món nữa. Mỗi bàn món giờ thêm 2 món nữa. Câu này ta tính toán kinh không? Bác chịu trịnh mũi gì quá, bệnh mà đang bệnh đấy. Bệnh từ sáng giờ nằm đờ người luôn ấy. Cái vụ này thiếu nữ mất tích hàng loạt là sẽ nhanh chóng xa lưới đấy. Chỉ có một tiếng lớn thôi. Có một tổ chức cố ý biến thiếu nữ thành nước. Mục đích chưa rõ. Cái vụ này là đợt trước hai anh em nhà Litty ấy bị oan khi biểu diễn thì xong lại làm cái anh trợ lý chết, bị xong rồi bị oan đấy, thì ra anh trợ lý có liên quan đến cái vụ thiếu nữ mất tích, và nói chung là không còn hình bối hết rồi. Đấy, đến giờ mất hình bối rồi. Cháu chỉ 5 sao chú mới có được cháu chỉ 5 sao chú mới có được Furina. Khó đấy, Furina khó đó em ạ.
Thủy Hồ, cả tựa game Horizon 5 đua xe ấy mà nó kêu nặng thiệt tới hơn 100 GB, 100 GB bình thường mà. Mấy tựa game 100 GB nhưng mà máy nó quan trọng là máy mình thường nó cấu hình nó cũng không có cao lắm nha. Có thường mấy tựa game nó là 100 GB nhưng mà cấu hình nó có vẻ không cao lắm. Mà thường là vậy. In such investigations, even the smallest Rồi vụ step án này can seem manh like, mối to bị be đứt honest, rồi. I don't have high hopes for any follow-up that the authorities might conduct. Giờ cơ quan chức năng gì tôi đây trình độ cao về vợ chưa xong, cơ quan It's chức not năng that I anh thua don't have gì. faith in their ability. It's just that it's easy to guard against and deceive a single narrow perspective. A shift in thinking is required at which is exactly why the Spina di Rosula exists. Vì vậy mới tồn tại Spina di Rosula, thực sợ là cơ quan chức năng bị che mắt hả? That's why we exist. To seep into the cracks where filth falls Cháu through, tầm where their watch fails hai them. mấy tuổi, cháu đi cosplay hưu tao. Được đấy. Vậy cưng là sao cưng không kêu bạn gái cưng cosplay hưu tao, cưng đi cosplay hưu tao. Trời ơi. Seems Paimon thought things were. It's all right. Rồi còn chị đây thì chia tay, rồi chia tay thôi. Talk about something else. Like, Kế hoạch của bạn là gì? Muốn được nghe ngóng tin tức từ chỗ thủy thần đấy. We didn't have a chance to speak to her after the trial. Không có cơ hội nói chuyện với thủy thần lúc này. So, your Mục tiêu primary đúng rồi, objective. phải đi I've tìm heard thủy that thần there's thôi. a long line of people waiting to meet Lady Farina. Nghe nói muốn gặp thủy thần thì phải gặp phải xếp hàng rất lâu đấy. Để có cơ hội thì hôm nay e là phải đợi đón rồi. We've heard that she's super popular here in Fontaine, and that it'll be. Well, would you consider some Đi đường tắt á. Spina Đường tắt là đường nào? Well, one way Ví would be dụ to như infiltrate a trà performance trộn troupe vào at biểu the diễn opera trong một cái house, kịch, only to hay là abandon lúc your ở act kịch at the đến cao place of trào thì climax đột and nhiên ask to diễn speak không to diễn her nữa after the performance. mà yêu cầu được nói chuyện với thủy thần. Cái thú vị diễn. Farina would be eager to see the ending and would agree in order to finish watching the Cô ta play. vì muốn xem hết vở diễn đồng ý luôn, kinh không? Could you suggest something a little more practical? This plan. All right, here's another. Find a Trốn way với to gầm giường. inside Đợi đến thức cô dậy nói chuyện. Nghĩ ra nhiều chiêu cô quá đẹp thiệt. I'll do anything as long as I can finally get some sleep. Lúc buồn ngủ này bắt nói chuyện muốn gì cũng được cả. Nói chốt là làm sao xuống dưới gầm giường. Valid point. I overlooked that part. I was just thinking about leveraging a person's. All right, no more joking around. You did defeat her in court, clearing citizens of hers from false accusations. False accusations she had nearly upheld Đi personally. You mean that if we catch her while she's on a break, gu của cháu đâu? too embarrassed to refuse? À, gu của cưng là còn hưu tao quá hả? Thấy hưu tao cũng dễ thương mà, nhưng mà còn nó không thuộc gu của chúng. Để gơi vậy cô ấy cũng sẽ ngại đấy. Rồi, họ rất đáng để thử đấy. Ai sao chúng ta đang thử đi thôi. Paimon, did you drink my Uống hết Fanta? ly Fanta của tôi rồi. Was this your Ly của cô à? Sorry about that. Paimon. No, it's fine. We're honestly, Paimon wouldn't recommend. Không nên gọi món anyway. Fanta này đâu. It's kinda Nó uống bằng salty. mặn sao ấy. Không ngon tí nào, uống ly thứ hai luôn à. Ly của tôi cũng vậy hả? Well, in that case, Chào món if we're Fanta all rồi, finished xách đen eating, luôn. then I'll go pay. Để tính tiền đi. We're stuffed. Gần Tết rồi mà chú không làm nhà và trưng nước ngọt. Và trưng nước ngọt là gì? Gần Tết rồi chú không làm nhà và trưng nước ngọt. Trưng nước ngọt là gì chơi? Gu của chú là vợ. Mà vợ của chú đâu? Đã vợ của chú gửi cho thằng khác nó giữ tạm rồi. Đang giờ thằng khác luôn dùng nhá. Paimon đi bộ đi. Báo bình thường. Kinh phí này tháng này tổ chức chỉ còn con này đã tính đến chuyện tôi thiếu một bữa ăn không đáng là gì vậy. Ghê không? Hình như hơi ngượng đấy. Thực ra bữa ăn này rất tiền đấy. Chúng ta đi gặp thủy thần đây, tạm biệt nhé.
Well, Sau này nếu gặp if you chuyện do gì encounter any ở other Phong Tây thì cứ trouble in đến Monty, liên you're hệ always welcome to Spina contact the Spina di Rosula. Rosila nhé. Your request, the hot. In any case, see ya. Gặp lại sau. Paimon chú đọc là Paimon hả? Bye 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 bye. Làm như mưa nhẹ không bay là gì? Ánh trăng nhạt nhòa như ngày cũ đến quảng trường phun nước ấy không? Hôm qua mình hốt thả thần một phát là mình đem ra bay xèo xèo liền. Thả thần nhỏ à, loli nữa chứ. Đây chúng ta đi tới quảng trường Paimon chứ không phải là Paimon. Không phải Paimon mà Paimon. Không phải bãi bùng. Bây giờ anh em nào có bà chị nào mà chồng chê chồng bỏ không? Giới thiệu cho chú đi. Có bà chị bà cô gì đó chồng chê chồng bỏ giới thiệu chú cũng được. Ơi ơi. Ở đây không ai nữa. Chuyến tàu lưu chuyển chúng ta đến đảo em trai có thể là chuyến cuối cùng rồi. Và xe là cái tiếng nói đó đi. Vòng tới vòng lui quay lại đây. Chẳng lẽ đây là giọng nói đó sao? Và xe như đài phun nước có thứ gì sao? Cảm nhận được một loại cảm xúc mãnh liệt ấy. Một giọng nói đó gọi là vắt chay. Đừng đi nữa, tỉnh lại đi nào. Vắt chay heo. Ở đây chắc chắn là có gì đó. Mình thấy hiến tế được mà anh em. Bật cam đi chú. Bật cam hả? Để qua Tết khi nào biết đâu trúng số thì chú sẽ mua cam nhé. Có một con tinh linh tinh nước. Ở đây là tôi là vạch chay. Là vạch chay của tôi sao hả? Là vạch chay của tôi sao là sao? Hình như không phải cô. Cô có quen vạch chay không? Vạch chay của tôi đang ở đâu? Tôi là ai? Xin lỗi tôi cũng không nhớ ra được. Ký ức giống như một luồng nước cuốn trôi tất cả vậy. Rất là nhiều mảnh ghép đã tan trong nước, không thể nào tìm lại được. Linh tinh nước trong. Bên kia là linh tinh trong nước, còn linh tinh này linh tinh nước trong. Những chuyện xảy ra trên đất liền đều là những ký ức quý giá. Tôi không biết rốt cuộc mình mất đi bao nhiêu đấy. Cô từng là con người. Bây giờ chỉ còn là ý thức của một con người mất đi hình thể thôi. Tôi không biết rốt cuộc tại sao tôi biến thành thế này nữa. Đại khái là nhớ rằng có một loại nước màu lam nhạt bao bọc, rồi mọi thứ trước mắt trở thành nên mơ hồ. Vậy là cô này là hình như là bị con người, đây là mấy cô gái này, mấy cô gái mà bị dính cái nước gì đấy. Đúng rồi, mấy thiếu nữ là bị dính nước hòa tan nữa. Tôi nhớ tôi từng đi qua rất là nhiều nơi, thích đến những nơi nguy hiểm để thám hiểm. Nếu lúc đi đến đâu cũng có vạch che bên cạnh tôi đấy. Tôi biết anh ấy yêu tôi cũng yêu anh ấy. Quá trời heo. Giờ mọi chuyện đã quay trở lại, không thể quay trở lại rồi. Nỗi chia ly hóa ra đau đớn như vậy, nặng nề như thế. Tại cô muốn tin vào che sao? Không, chúng tôi gặp nhau không có ý nghĩa gì nữa rồi. Chúng tôi không thể nào tạo ra được hồi ức mới nữa rồi. Vậy cô muốn gì? Nếu mà gặp phải che, xin hãy nói với anh ấy, đừng tìm tôi nữa. Anh ấy nên tiếp tục tiến bước. Đây là chuyện duy nhất mà tôi vương vấn đấy. Chắc anh ấy sẽ không quên cô đâu.
Giờ mất ý thức. Tôi nhìn thấy và che bên ngoài, ánh mắt chàng đầy đau khổ và lưu luyến. Nếu tôi có thể an ủi anh ấy thì tốt quá rồi. Tôi nói với anh ấy, nhưng mà chỉ ít ở thời khắc tôi không hề đau đớn đấy. Thậm chí là không cảm nhận được ấm áp. Và Che là người chứng kiến lúc cô bị hòa tan à? Quá trình đó họ hòa tan sao? Tôi cảm thấy nó giống như một dạng giải thoát vậy. Mới phát hiện bản thân luôn sống trong một lo lắng và ham muốn vô tận. Giống như một người đã quen chịu cảnh khác ấy, lần đầu tiên uống được nước mới phát hiện là bản thân luôn sống lo lắng và ham muốn vô tận. Cô nên đi rồi, ok. Đúng là trong hiện thực đã không biết bao lâu rồi. Tạm biệt nhé. Nếu cô gặp Che, xin nói với anh ấy là đừng tìm tôi nữa, ok. Mấy con linh tinh là bản thể gốc đó chú. À, con linh tinh là bản thể gốc hả? Tưởng là mấy cô gái của hợp lại thành con linh tinh. Cái gì đây? Ôi, cái gì nó đang tấn công luôn này. Mấy con robot nó tấn công, hay là mấy thằng kia nó tấn công robot? Đó, trời, robot luôn. Navia kìa. Ui, kinh không? Bắn súng nào. Vác súng ra bắn thôi. Lần đầu tiên mình thấy game này nó có nhiều nhân vật, nhiều như vậy đấy. Trời ơi. Phía sau có ai đó. Chuẩn bị có Cutsender hả? À, dạ là Cutsender. Cha, thì tâm hồn thật là to. Cô này có tâm hồn to lắm các bạn ạ. Mình có thể nhận vào chơi không các cưng? Tâm hồn to lắm. Thấy chưa? Tâm hồn hoành tráng chưa? Thì mình thấy mặt không đó, mình mặt thì mình không quan sát anh mà. Tại cái tâm hồn hoành tráng quá. Trời, hai phụ nữ muốn nhau kinh dị không? Trời ơi, mấy anh kia rùi mũi á. Trời, chưa? Trời ơi, tâm hồn kìa. Cái mặt thì không, vẽ không đẹp lắm. Được mỗi cái tâm hồn thôi anh em ạ. Corrider hả? Corriden. Trợ lý tôi này cảm ơn cô và giúp đỡ đấy. Tại sao có xuất hiện ở đây không? Âm thầm đi theo, sợ cô này bị gặp nguy hiểm. Vì nguyện ngài Kalat, tôi không thể phụ lòng ngài ấy đâu. Kalat là cha cô này hả? Thì thưa con đi đây. Thì ra là cô này rồi là cô vô cuộc đánh nhau với cô này, tưởng hai người chém nhau lắm, làm ghê. Tưởng hai người chém nhau thì ra là hai người cùng nhau chém mấy con quái hiền gì. Mình tưởng là hai người chém nhau rồi là mấy con quái nó rùi bụi chết hết chứ. Hai người hầu cũng là linh tinh nước. À vậy hả? Tôi không nghĩ đến tâm trạng của cô. Tại sao cô cảm thấy tôi gặp nguy hiểm? Nhưng tôi chắc kẻ đứng sau vụ thiếu nước tới thằng Lạc có thể lực rất là hùng hậu đấy. To be honest, I'm shocked it's taken them this long to act against me. And what about these gardeners? Cầu đấu binh nữa này. I thought only those associated with them. None of these mecha have serial. Chỉ có cảnh chấp pháp mới điều khiển robot binh thôi. Đều không có số hiệu. Không phải là thứ cảnh chấp pháp dùng. Có thế lực đến cả Spani Russia cũng không biết à.
And do not. I will continue investigating no matter what. We will bring the truth to light. Điều tra tới cùng về Thank chuyện you for của your cha help cô today, ấy, Clarant. cha của But if you Navida have đấy. any ideas, tell me first. I do not think that they'll strike again anytime soon. So I shall stop. Trong thời gian ngắn nữa tôi sẽ không theo dõi cô đâu. Cô kia nó lần sau đừng có theo dõi tôi nữa. I suppose Được rồi, that's the best news we've gotten đúng là today. tin tốt trong ngày đấy. Demoiselle, I believe that Miss Clorand was being sincere. I know, she's... Ồ, vừa nãy xảy ra chuyện gì đấy? Paimon thought we were done for. Those Gardamex came out of nowhere while you were unconscious, and Nadia and her gang saved us. Oh, and there was that champion duelist named Một Clorand cái who came out to save đấu us chỉ too. đại điện tên We got lucky Corinde there. nữa. Paimon probably couldn't have fought them off otherwise. Trời ơi, Paimon kể à. Oh, come now. Forget all that polite talk. That wasn't really a farewell. Chia tay xong rồi sẽ gặp lại nhanh vậy? Giờ thanh tiệc ăn mừng We're rồi. still partners. There's no... It will take 50 years for me to match Demoiselle's magnanimity. Gì anh này còn nói chuyện lẽ tôi cần rèn luyện thêm 20 năm nữa mới được như cô. Bá đạo. Bá đạo thì cái chứ. Hai người tân bốc kinh thì. How did you know that we were in danger? You sure did show up. Well, to be honest, you're the one who tipped us up. Huh? Really? Paimon can trick. Yes, all thanks to you grabbing my Uống drink nhầm by thức uống mistake. hả? Tại sao vậy? After we parted ways, I was on the way back to one of our bases when I suddenly thought of what you that the Fanta tasted kind of salty and icky. Chẳng lẽ là thuốc đó chị hả? Only comes in sweet flavors. Content thường nó bị So how ngọt, could it have sao có bị tasted mặn chứ? salty? Với lại màu The nước color. đó So the Fanta had been spiked with water from the trộn theo primordial nước bị khởi nguyên sao? So if you hadn't drunk that cup for me, Spina di Rosula is preparing Thì ra là vậy là có nước khởi nguyên. Ủa sao Paimon uống bị gì ta? Really? Bây giờ tặng cho Paimon cái huy chương luôn kìa. But whoever did this left notes. That's when I figured out that you might be in danger and hurt. What? Why would they go after us too? All we did was defend Linny and Court. Well, Sao Paimon uống cái ly nước đó không bị gì thì hay ta? and almost got their name in the process. Speaking of which, did anything strange happen when you drank the primordial seawater? Hai người uống nước bị khởi nguyên không phản ứng bất thường à? Kể ra thì đại tà rất xỉu đấy. Tại nói nghe giọng nói của Vatcher có liên quan nước biển khởi nguyên hả? Nói chung là toàn bộ NPC đều là linh tinh, nhưng mà mất ký ức. Nước khởi nguyên là tác dụng mấy linh tinh nước thôi chú. Quên, nước khởi nguyên chỉ có tác dụng cho những người ở Fontaine thôi. Đúng rồi, nếu không phải cư dân Fontaine nè mà uống nước biển khởi nguyên sẽ không bị sao này. That doesn't sound like too much of a bad thing, to be honest. New intel? While you were out cold. Well, let's hear it, shall we? Là một thiếu nữ mất tích đấy. Kể cho về cái một linh tinh nước đấy. That name Hình như từng nghe thấy tên này rồi. Hay đã toàn làm chứng lắm. He was at least at the crime scene. But he never gave testimony or any Anh ta chưa information từng regarding cung people cấp dissolving thông in the tin về vụ primordial án này, thậm chí seawater. cả chúng tôi vừa mới biết đấy. Nếu anh ta không còn sống thì sao? This is very important Rồi, information đừng có indeed. công sự. Oh, you mean you'll help? Well, you did say that our farewell meal didn't really count. And besides, we're in this now whether we like it or not. You're not going to let those people who targeted us get... Demoiselle, do try not to look quite so pleased. You are the face of... You talk too much. Well, in that case, we also have some plans to go over, and hopefully we can deepen our bond. Don't worry, you two. With us around, our base is definitely secure. Thì là cái nước khởi nguyên đó là chỉ ở đây nè. Chúng ta có một cái hiệu ứng gì đấy. Có một cái đây cái này chúng ta chả có gì để hướng tới hết. Thật là đau lòng quá đi. Đài phun nước Lucia, đây cái đài phun nước này là nó phải làm nhiệm vụ gì đó mới qua đây được đúng không? Có vô được không hề? Không. Con này thấy cái này vui chứ hả?
Trời ơi, đánh nhau mà nó nhảy tưng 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 vậy á. Đánh nhau nhảy tưng tưng vậy, dễ thương quá. 800 mét tận. Thì mình quên mất là cái nước biển khởi nguyên đó là người ngọt Fontaine là uống không bị sao. Bắt chị heo. Đừng theo dõi đi. Mình đang làm nhiệm vụ gì vậy? Hả? Đây. Chỉ có tác dụng cho mấy linh tinh nước thôi hả? Thì ra có tác dụng linh tinh nước, mình lại tưởng nó có tác dụng với tất cả những người ở Fontaine chứ. Như vậy là cái thông tin mà nó có tác dụng với tất cả những người ở Fontaine đều là tên thừa thôi. Nó là ghép thôi mà. Đây thôi. Dễ thương quá. Eo. It's right up ahead, but let's make sure we weren't followed first. I've been keeping watch, Demoiselle. I haven't spotted anyone suspicious. Không có kẻ theo dõi đâu. Rồi. I shall find rooms for our respected guests. Thank you, Malus. Now, Thì let's tiếp get... thôi, chắc là đi xuống hầm rồi. Dưới này có cái hầm dưới này. Hôm bữa mình xuống rồi thì phải. Cái hầm có cái hầm dưới này này. Đấy, hôm bữa mình xuống dưới đây rồi. Hôm bữa mới làm cái nhiệm vụ quỷ gì á, mình xuống cái hầm này, chứ mình đâu biết dưới này có cái hầm đâu. Bà mẹ. Đây. Dưới đây là nơi của Navia dưới đây à. Đây là căn cứ của Spinda hả? Đi Rusiela hả? Your accommodations have been arranged. Under the present circumstances, I can confidently say it's... Well, our fun... After all, we don't allow illegal or unethical profiteering. In fact, our funds often come from citizens. Seems like it's tough times for everyone. But it's Đây là khuyến khu ổ chuột To be mà. honest, our financial situation was a lot better back when my father was in charge a few years ago. your father. He would. Demoiselle, if you'll allow me to explain. And no, I'll explain it myself. I suppose I couldn't run from this topic forever. My father's name is Callus. Tên tôi là Calais. Same one they call Callus the Cũng là người đang bị khắp in the nơi gọi streets. với cái tên là Calais bất nghĩa. 3 years ago, he was accused of murdering his own friend. He chose a duel 3 năm to trước defend thì his ông bị honor nhận định instead là of hung thủ giết standing chết bản trial. thân của mình, nhưng ông ấy đã từ Died chối in a xét duel's xử ring. và cuối cùng bỏ mạng trong trận quyết đấu. But I do not believe my father was a murderer. I'm sure he was set up. At the time, I believed that if he Ở Fontaine này là có cái vụ là nếu mà không ông từ chối xét xử thì phải quyết đấu. Quyết đấu thì chiến thắng thì coi như là không có vô tội, nhưng mà thua thì coi như có tội. Thua là chết. But strangely, Nhưng kỳ lạ là ông ấy chỉ để đề nghị quyết đấu thôi. that even after being seriously injured, to the point where he could be deemed as having lost the duel, he refused. 3 years later, how could he protect his honor if he's dead? If anything, he Đúng gave rồi. up his chance to defend himself. Đúng là hơi kỳ lạ The đấy. closest piece of info I have is that my father had been investigating the serial disappearances case at the time of his death. Cha tôi đang điều tra vụ thiếu nữ mất tích hàng loạt. So that's why you're so determined to get to the Bạn bottom cô muốn of điều tra that. vụ án này à? That's right. Đúng đấy. I've also tried to investigate the murder my father was implicated in, but I haven't Con này found đặc the biệt lever. lại hồ sơ thì bọn I không biết cái ghi believe chép that đó if the có murder liên case is quan. related to those behind the disappearances, they must know something. I must know what really happened.
Was my father coerced? Framed? Even if he really... Thì ra cô này cũng muốn điều tra để minh oan cho cha mình. Even hid the fact that my mother died due to... And now, here I am investigating his death. You really... Điểm này tôi thấy chúng ta giống nhau đấy. Please, if there is anything I can Có do. việc gì có kiện dò cho hai thằng này hay tưng bốc cô này lắm này. Ngày Calat còn sống có làm được có nhiều việc tốt đấy. Sao mà trở thành Calat bất nghĩa được? Wait, if Callus was such a good man, wouldn't people at Nếu như least be Calat a thường little ngày làm suspicious người when tốt. No. Perhaps people just revel in that kind of drama. It's not something exclusive. People love watching the evil turn over a new leaf. Thích xem người xấu cải tà quy chính, không thích xem người xấu cải tà quy chính mà còn thích xem người hiền sa vào vực thẳm nữa. Never mind. If Callus was Rồi, There is one other thing. Master Callus khi đó là tiểu thư Corinde. well, then isn't that as good as saying that? Yeah, that's not the sort. Miss Clorand has always placed great emphasis À, on the cái là honorable cô kia là nature cổ of cô the giết duel. cô If her cha cô opponent này. doesn't yield, she will not stop either. She knew Master Callus beforehand and Trong quyết greatly đấu nếu mà respected đối phương him, không but đầu hàng thì mình cứ seeing how he đâm was là chết thôi. resolute in the arena, there was only ever... It's not that I don't understand her at all. Don't worry, Navia. Paimon knows how you feel. Afterward, Miss Clorand told us that Tiểu at thư the Corinde start of còn the duel, kể khi trận đấu vừa bắt đầu thì ngài Calat đã nói mong rằng có thể nhờ cô ấy bảo vệ an toàn cho tiểu thư. yes, that is our understanding. Oh, Papa. What madness drove you to ask the person who... All right. Anyway, that's the information I wanted to share with you. Even if it did sound like I was just thanks. You two should go... Yeah. Please, relax and get some sleep. Cô này là cổ We đang will ensure you rest soundly. giờ hiểu rồi. Cô Navida này là cổ đang điều tra cái vụ mà cha cổ bị hàm nghi oan khi điều tra vụ lên nước đó là bị đổ oan để giết người bạn thân của mình. Ngủ ngon quá, cảm giác thật an toàn. Tiền của Tùng ở đâu rồi? Họ quay về thị trấn Poison. Đó là tổng bộ, là khỏi nguồn. Paimon gets the feeling that you're just trying to get them off your back. But never mind that. When did you get back? Were you No, I just returned after going out for a while. I did some Đang điều investigating tra về yesterday. Teyvat. How could I after having such... Guess Paimon wasn't. Unfortunately, this name seems to have been wiped from Sự existence. tồn tại của ta điều tra sạch rồi, không điều tra được gì luôn. That those behind this have already taken steps to hinder an investigation from this angle. Và chơi chắc chắn là những chú quan trọng đấy. That we weren't too late. No, there is one ray of hope. One, and that is the archives kept by Chief Justice Neuvillette. Hồ sơ này là do ông tổng phán Neville bảo quản. If the Oceanid you met is one of the young women who went missing recently, we should be... So Neuvillette maintains an archive of case files? Whew. Guess that's the hard-working chief. In that case, let's go talk to him, shall Đợi đi tìm ngài lên trên vách chơi đi. Aren't you coming along? No, it's nothing. Let's go see the honor... Đi gặp vị thẩm phán tối cao. Sao vô nói chuyện nói chuyện một hồi cái đó, nó là cho mình nó là cho mình một cái 5 xu thì phải, chắc là cho mình 5 xu, cái kiểu cho mình 5 xu. Dưới đây xem thử lượm được gì không. Cà rốt, củ cải trắng, không làm được gì à. Cố vấn pháp luật,
Rồi, chúng ta lên trên thôi. The palais is right up ahead. Come Phía on. trước là chính nơi cần đến đấy. Để gặp và thăm phán tối cao thôi. Đợt này mệt quá, không đọc nổi nữa. Thật sự luôn, không mình đọc nhẩm nó miệng luôn ấy, không đọc nổi luôn ấy. Đi gặp ông thẩm phán rồi chắc đâu mà dễ đưa tài liệu ấy. Thẩm phán đang làm việc đấy. Sender. This place does look pretty heavily guarded. Hey, don't you recognize us? Thấy chúng tôi có quen mặt không? Who are you? Just to be clear. Nhưng nói trước là chúng tôi không phân biệt địa phân phận hay địa vị hay quan hệ đâu nhé. Quy tắc là quy tắc đấy. They've Rồi. got great discipline. Yep. Paimon can tell. If you're here just to crack jokes. No. What I meant to say is, shouldn't you remember? Oh, yes, I remember. I read about it in the Đọc được từ steamer. bả chim hơi nước. You must. We're here today to report and archive some information on a follow-up. Huh. Is that even a thing? Of course. Don't worry. We're here on a... All right then, I'll let you through. The chief Ngài justice is just inside. Neville Lecter đang bên trong đấy. Thanks so much. Cảm ơn. Xin vô được rồi. Đường nào? Đường này. Có ai nhà không? Please come in. Mời vào. Please come in. Chú Bill Nahida cần trên 800 tinh thông và tỷ lệ trên 40, sát thương bạo trên 60. Là kia 130 sát thương kia không, hiện tại là chưa đủ sức nếu Bill Nahida đâu cưng ơi. Bây giờ Bill cái đội hình đôi thần chưa xong mà, đợi Bill đội hình đôi thần xong đã. It's all right. So you're not? We're looking for a man called Vache. He Điều may tra have một been cái an tên eyewitness in a Vache serial đấy. disappearances case. If we can find him, we may... I see. In that Được rồi. case, please wait. Ông này nghe điều tra một cái tên sao ông không cần hỏi tại sao ông đi kiếm hồ sơ luôn. Who knew that Neverlet would be so easy to talk Ngài to? Neville dễ xíu thuộc vào sao? Một tiếng sau. Unfortunately, Không có, I'm rất quite tiếc rồi. certain that no one by the name of Vache has been involved in any case. Không có một nào được quen There luôn are này. no records of him either in the files or in my memory. Hết cách rồi à? Claire, what if it was really just a... Is that so? All right then. Rồi chúng tôi vào đây. Cảm ơn. Ok. Vậy là chạy tới chạy lui không được gì à? I can understand how you feel. Tôi có thể hiểu được tâm trạng của cô đấy. Your father Callus was Cha a cô, truly ngài exceptional Callas, man. là một người rất là We ưu deeply tú. regret Sự ra his đi của mấy passing. quả thật là khiến cho người khác phải thương tiếc. And what are you trying to say? Are you trying to console me? No. You are not trying to do any of that. I can hear it in your voice. There's no emotion behind your... Ông này ông thẩm phán mà dòng điện sao có cảm It's xúc được. just like last time. After my father took his place in the duelist ring, you even told me then that you thought there was something fishy with the case. Yet you still, in your eyes, the value of a human life is nothing compared to those. If you truly regret my father's death, then why didn't you call a stop? Why didn't you give me the power Đang to trách stop ông này him tại sao lúc from đó không throwing cản his life away? vụ quyết đấu đó To lại just let để him die để everything ông cha chết was chết hanging on chết a trong tai thread at tiếng that nữa. moment. There are still so many things I never got to tell him. If you really have no heart, then just look me in the eyes. I'm sorry, Miss Navia. Tôi xin lỗi thôi. You and my father Ngài quả thật are giống cha, truly giống với alike. cha tôi đấy. You keep all Trong kinds of trong things lòng in luôn your giấu heart rất là nhiều and chuyện, never không say bao a giờ word chia sẻ to cho người anyone. khác. It's not Đúng so rồi, bây giờ ông much làm that you thẩm can't phán mà. feel, but that you would oh well. In any case, everyone already knows my apologies for taking my emotions out on you, Monsieur Chief Justice.
Let's Để go, thôi. traveler and Paimon. Chào Thuần Võ nhá. Cô này cô trách là ông này là ông biết là cha cổ có vấn đề ấy. Nhưng mà tại sao lại ông không ngăn cản á, nhưng mà ông là thẩm phán thôi. Bây giờ ông làm theo pháp luật thôi, chứ không thể nào mà ông làm theo cái tâm trạng được. Nếu ông làm theo tâm trạng thì nó sẽ không phải là bị thẩm phán nữa. Khổ, cậu cũng khổ chứ, người ta trách thì ông phải chịu thôi. Nói chung là mấy người làm thẩm phán cũng khó lắm. Navia, are you I'm fine. You're right. Mưa rồi, Wasn't it still sunny when we went into the building? And there shouldn't be any hình như không có một chiếc án nào thật Now kỳ that lạ I đấy. think of it, on the day my father was convicted of Ngày mà murder, cha tôi gặp chuyện it was cũng là also ngày raining. trời mưa rất là to. Chú đổi qua lòng tiếng Nhật chơi đi. Anh em thích tiếng Nhật nha. Yeah, he was outside. It was uncovered and the rain could fall there. Why? That Mưa thought là has cuốn occurred to đi us bên mối before. hả? We've even expanded the search area to try to account for that, but didn't find anything of value. Oh? Wait. Có người có thể biến thành nước, đúng rồi đấy. That the true murderer could have been turned into water and then got washed Hung away thủ with thật the sự rain? có thể biến thành nước ư? Hung thủ biến thành nước đúng không? That's what had happened. Then no one would have believed your dad, even I really think I found a true genius for a partner. All right, let's go to Poisson. With Đến this new thị lead trấn in mind, Poisson đi. we'll get to the bottom of my... Như vậy là hung thủ có thể biến thành nước luôn này. Do you want to go with me now? Or do you want to head over by yourself? Đi chung cho lẹ. Xuất phát luôn. Great, let's Rồi. go then. Đi chung cho nó lẹ, người ta dịch chuyển cho nó lẹ, mất công mình dịch chuyển tới dịch chuyển lui. Rồi, để qua năm chú sẽ đổi lòng tiếng Nhật nhé. Thì anh em thích lòng tiếng Nhật thì chơi tiếng Nhật. Khổ. Thì ta đang học, chú đang học tiếng Anh đi, đang cố gắng nghe xem thử là người ta nói tiếng Anh như thế nào ấy. Mà đang phát hiện ra là có manh mối, đó là đây có ở đây là đâu? Chỗ này là chỗ nào? Ở chỗ này mình lần đầu tiên tới luôn này. Mình lần đầu tiên tới chỗ này luôn ấy. Hai anh chị đừng đây nữa. Chỗ này có thể bay lên được này. mới bị xuống sao tự nhiên bay lên, và mẹ Việt Nam ơi xuống lại đây. Tôi tự nhiên tôi bay lên, đi xuống đang đi xuống tự nhiên bay lên rồi. Rồi biết cái chỗ bay lên rồi. Tiếng Anh hợp với hay hơn chú ạ. Thì cái chú nghĩ là biết sao không? Tại vì chú đó đang học tiếng Anh nên chú nghe cố gắng nghe xem người ta nói tiếng Anh như thế nào ấy. Đây là một cái tàu luôn á. There's no need to be so surprised. While it may look like Nó giống tàu thôi. actually Spina, my father was the one who asked for it to be built like this. Perhaps our taste in a gigantic Ông cha này ông xây dựng một cái tổng bộ như giống cái tàu luôn kìa. Kinh không? Ambition and conquest. It symbolizes Spina di Rosula's bright and limitless future. Giống như một tàu ra khơi. Paimon thought you were bluffing when you said Spina di Rosula had Tôi tưởng là chém gió rồi chứ. but now Quá khứ người hoàng là sống trong cống nước. she's been convinced. Poisson is where Spina di Rosula began after all. Đó một cười. Quá khứ huy hoàng mà sống trong lại sống trong một cái cống nước. Này đa ấy
À, Intel is just like bắt con chó nào mấy anh em. test a lot before you can start our Ok, chó nó đẹp này. Nó bắt được. Mà tự bắt được chó chứ. Thiệt tình, chó đẹp mà. Chó đẹp lắm đấy. Ôi ơi. Thì chó đẹp quá trời luôn, tính bắt con chó đó. Đây, đi tới tổng bộ của cô này. Chắc lên đường này. Phải không? Có chị heo. Đi qua tay. Thì tình tổng bộ gì nó nghèo khổ quá à. Người ta có lan can rồi, chỗ đó đây không cần lan can. Bà mẹ Việt Nam ở đâu? Đi từ từ anh em ạ. Cao. Mình không nghĩ là cao vậy luôn ấy. Melus, we're back. Tôi về rồi đây. Apologies for the wait, demoiselle, and our You said before that you still had some business at the court. About that. It's because Câu my chuyện quan partner trọng here ấy. You still remember, right, Melus? Yes, the case was quite similar to that of Mr. Đây là Lineage. vụ án bất khả thi. Both were what you'd call... Could you tell us a bit more about what happened? Yeah, of course. Many years ago, Một thứ something mang called tên synth là began xin to gain thờ. popularity in Poisson. At a glance, it was a kind of drink that could excite your mood. Wait! Didn't that guard guy who turned into water also mention that the primordial water could be used? Yes, he did. Nước bị khởi nguyên là được chế ra từ một nguyên It's liệu đấy. almost certain that synth is created using water. Thế nước, If you drink synth for an extended amount of time, you'll suffer many side effects, such as and if you were to stop drinking it completely, you'll experience flashes of paranoia. As he Là oversaw giống như là một cái nước uống mà nó nhiều vậy ta. and called for a complete ban of it. Boss's uncompromising attitude incurred the synth vendor's wrath. But no matter how much they threatened or bribed him, not only that, Boss became determined to find the mastermind behind the... Yes, but the enemy was very cunning. So he could never get any. Recognizing that, my father decided to contact the dealers in secret and cultivate The man's name was Jacques. Ông này người ta buôn bán một chất là xin thờ, xong rồi ổng sẽ ông cha cô này của ông chấp nhận cái muốn diệt tận gốc luôn, muốn cấm muốn diệt tận gốc luôn, thì mua được cụ tay trong đây. That night, my father hosted a banquet at his countryside estate. Tay trong tay là dắt Planned to queo. meet up and exchange but then we heard 2 gunshots from the courtyard. We raced to the scene and found my father, still holding a gun. Dắt Quyên một tay trong nhưng không phải là một người bạn hả? How did that happen? Aren't they on the Không phải same cùng hồn section? thùy sao? Just like Lenny's case, doesn't it? In both cases, the culprit seemed obvious. But looking back on it, though, I now believe the most important clue is something we all overlooked at the time. The pieces of clothing left at the scene. Không lẽ có người bị hòa tan sao? Precisely. It's all thanks to you that I made the connection now. Back then, we all but considering it now, it's almost certain that they belong to a third person at the scene. With one extra person, we'll also need to You're right. We still don't know what happened. But my intuition... Tôi chỉ tìm hiểu was cứu an đấy. empathetic Đây, man who was infinitely đang kể về cái vụ remorseful for his past actions. vụ án mà cái hiện trường ấy, và cái hiện trường của cô cha này với ông kia, ông dắt Quyên này. I think this Dắt Quyên nào third tay trong person chứ không is phải probably là the key to the full truth. On that note, however, even though our opponent is insidious and cruel, đối thủ người kẻ tàn nhẫn, khó đối phó đấy. Ông thủ phải bỏ mạng cô cẩn thận nhé. has lost most of its former glory. There is no need to follow your father's path. If that's indeed what he wished for, Nhưng mà then he should have was I hy not vọng the của closest ổng là một person chuyện to mà him? cô này phải có hy vọng And chứ yet, đúng không? I was the one most kept in the dark. What was the point of him dying without sharing any of the secrets he knew? Synth is still here.
Callus the Karat unfaithful kia is vẫn still ở his đó, epithet. Sin vẫn tồn tại And nè. Spina di Karat Rosula is Karat barely Karat bất getting nghĩa, by. cha con này tên Nothing has bất nghĩa changed. nên vẫn ở đấy nè. Did he think I'd just accept his meaningless death? And I've never accepted that. Ever. I want to find out the real answer for everyone's sake. Navia. This is indeed the best moment to act. Your partner appears to be... So you do know something else, Malus. Yes, I Ông do. này là có vẻ biết chuyện gì đó In mà ông fact, không dám even nói nè. before that banquet, Boss already knew of the connection between Synth and the serial disappearances Ông case. chủ thì biết mối quan hệ giữa sinh thờ và vụ án thiếu nữ mất tích hàng loạt ấy. But what drove all the tensions to the boiling point was the revelation that you, Nguyên nhân là do Demoiselle, đại tiểu thư hả? been selected as Cô the bị chọn next... thành mục tiêu. Cô này thì bị biến thành mục tiêu hèn gì. Boss also didn't tell you that he had been diagnosed with a rare, and the serial disappearances case caused him great anxiety. 5 years was nowhere near enough time Ông to chủ này thì resolve ông this chỉ có long-standing mắc một căn bệnh conflict. là Once he passed away, sống 5 năm thôi. all the danger would pass on. Knowing all of this, he decided to use one final intimidation tactic before his death. He claimed to have already gotten his, but as long as you remain safe, he would not share the... If something were to happen to you, then he and all those he told would immediately expose... Right. So nobody would be able to get us. Nghĩa là chết As chùm we've rồi. seen, Boss's tactic has worked. Even though Boss has been gone for a long time, the other side... No, I don't believe it. He never appeared to look sick to me. Tôi còn chẳng nhận ra là ông ấy bị bệnh nữa. No father wants their daughter to see them weak and haggard. Especially Không có người someone as cha proud nào as muốn con cái Boss. thấy cơ thể yếu ớt bệnh tật của mình cả. Đặc biệt là người có tình cảm với ông chủ. To him, dying in a duel and suffering lasting dishonor as the unfaithful were still fun. So he chose to die inside. I'm afraid you're not understanding this correctly, demoiselle. What Boss wanted to hand to you Thứ was ông not a ấy giao cho parasol, cô không phải là một dù but mà a một thanh sword. kiếm. If Boss's spirit could hear you telling me that you want to find, I'm sure he'd be extreme. That fool. No. He might have set up everything precisely because... Is that the amount of confidence he had in me? And what if Cô I này was thật bất never ngờ able đấy. to make it to Cha where I cô am này now? cha cô này là biết cô này là một trong những đối tượng của một thiếu nữ mất tích, thành ra mới cha Navia này, Navia biết Navia là một thiếu nữ mất tích, thành ra mới uy hiếp bên kia. Yeah. Rồi sao mà ông sắp chết rồi, thành ra ông lấy cái chết để tạo ra một cái hình ảnh tốt hơn. I could have just lived out my... But thankfully, he rarely talked to me about complex matters, and thus understood little of me as a person. Malus, Mình mối quan trọng cuối cùng là gì? It's the location Vị where trí sản xuất synth is produced. sinh thờ cũng chính là tổng bộ của chúng ta đấy. Tổng bộ của chúng chứ. Khi hiếp chúng, ông chủ đã tiết lộ nội dung có ác trong bài đấy. Why? If Tại we know sao? where the place is, can't we just go storm? Biết vị trí đi thẳng tới là được mà. We're fighting against a mysterious and there's no telling what might be lying in wait at their headquarters. We also have no idea. Không biết gì tổng bộ bên đó bao nhiêu năm nay, chẳng lẽ mấy người không điều tra hết à? The worst case would be that we leave empty-handed. But Then, in that case, why not work with the Fontana? well, you Tại sao saw không hợp one tác of với them chính quyền? dissolve during Mr. Linney's case. Rồi Linny, mọi người cũng thấy tên hiến binh đó đấy. Chúng ta không thể biết được nội bộ họ đã bị xâm nhập đến mức độ nào đâu. that's true. But things are different now. It should be a lot Khi thuốc easier cấm to và prove thiếu the nữ bị other mất side's tích thì guilt. có liên quan với nhau đấy. Vậy thì chứng minh được tội danh của đối phương dễ dàng hơn nhiều. You put a lot of thought I am the butler, after all. I live but to... I've always been willing to take on any kind of risk for your sake. But considering my relative... Thank you for all of that, Malus. Hôm nay chỉ điều tra những thông tin cơ bản thôi. One conclusion I came to is that the enemy must be quite familiar with Spina di Rosula. Or at least when I announced orders to the Trong tổ chức này cũng organization's members on có Demoiselle's kẻ behalf, tay trong nữa hả? I used to deliberately keep a few people in the dark
and observe the reactions of the synth. If the vendors didn't change their plans, then the individuals informed of our orders must be innocent. After several rounds of testing and investigative tracing, I've narrowed the suspect list Chắc là down ba to đối tượng là 3 tình nghi. people. The first is Florent. Đầu tiên là tham mưu của Spina. Huh? Florent? Yes, surprising, isn't it? He was one of the people Boss trusted the most. Thanks to his position within Boss's innermost circle, he always knew our upcoming someone else. Tham mưu, đúng rồi, tham mưu rồi, ông này được tin tưởng nhất nên dễ bị nhất này. Đó chính là hội trưởng của thương hội KBN. Uncle Marcel. KBN. It's a guild in Poisson. Là một thương hội của thị trấn. In the beginning, they were only reselling some daily goods, but now they're one of the richest. So, they're like a sister organization of Spina Tổ chức anh em. Yes, you can say that. When we were fighting against the synth dealers, khi chống lại sinh thờ họ cũng có nhiều hỗ trợ đấy, nhưng mà từ thương hội thì cái sinh thờ đó chắc chắn là họ sẽ buôn bán bên đó, chắc chắn phải có lợi ích nữa. The final suspect is Thierry, the man responsible for Một coordinating người phụ trách liên lạc information between và Spina đội di hiến binh Rosula and the guards. Theo Although Ri. the guards mostly leave us to our own devices, there are still many activities we have to report to the local authorities. Since Thierry is always in the know about our current activities, he could theoretically always plan what... I see. These are all people who I could to think that the enemy we've been fighting against has been right next to me all along. If you want to investigate them, please take every precaution to not alert the quarry. Rồi có 3 người, một người là cố vấn, một người là thương đội, với một người là liên lạc. I'm just doing my duty. And before I forget, proving Boss's innocence would all... After that incident, Jacques' wife and daughter were sau khi taken Jack to the Quinn chết thì Spina's nhà ông care. ấy vẫn luôn được bảo vệ đấy. Hiện sống ở đây đi gặp họ, đi gặp người nhà của Jack Quinn. A new case awaits, my dear partner. Yên tâm đi. I hope we can work together to uncover the truth. Rồi bây giờ chúng ta có một cái vụ án, có thêm một vụ án mới nữa. Giờ rồi mình thành thám tử đi điều tra vụ án rồi. Đây đi tới nhà của ông bị đai đây. Đi tới gặp người thân ông chắc Quinn. Chị heo. Cha, dưới này rộng, dưới này nhiều đường quá hè. Đèo lên lên cưng. Cái tiếng Nhật và tiếng Anh ấy, có người thích người không. Đây tới thăm gia đình mẹ quá con côi. Thank you for arranging everything for us, Malus. Excuse me, miss. Có chuyện gì sao? Arende. Hey, Navia's all quiet. This isn't like her at all. Không nên phiền cô ấy đâu. That I only came to visit after all this time. If it's about that, there's no need to apologize. After my husband died, Spina di Rosula sent us a lot of mora and... But aren't all of those things nothing compared to the loss of Jacques? I can understand the kind of... You don't understand at all. Chị không hiểu đâu. I didn't know how to face you. Because I didn't know what I could possibly bring as a consolation gift. I know only the full truth could bring closure to you. I'm sorry. Cô đang buồn. I appreciate Bé the này buồn. sentiment, but you don't have to carry Nhưng all mà that sao guilt. chuyện này mấy On năm the rồi matter mà. regarding my husband, my daughter and I have more or less found our answer already. Would you mind sharing it with me?
I always knew that my husband's money was earned through others' Tiền mà anh ấy kiếm suffering. được không sạch He sẽ. told me countless times that if he could turn Anh ấy back the từng nói clock, he rằng would never go nếu mà into có the thể quay synth đầu, anh ấy business chắc chắn sẽ again. không lựa chọn con đường này He đâu. had many regrets and felt that he took the idea of providing for his family too literally. For the longest time, Không he ra had. có tất So when cả. Mr. Callis came to him with a proposal, he accepted it almost immediately. Như vậy là ông kia ông He biết là tried to be ông as sai careful lầm as he đấy. could, but even so, They found out about his. But Papa didn't say that exactly. But Papa did tell me that I should never be Cha ungrateful. chỉ dặn dò em mà tuyệt đối không được oán trả ơn. Okay. before he left that day, he told me that he had no choice. It was only later that I realized. I don't know that for sure, but you. Which is why I'm the one who should feel guilty. Callis had always taken great care of us, even if he fired the shot that killed my husband. It was likely in self-defense. But Mama, why is Papa still the bad guy if he did the right thing? Tại sao cha làm việc tốt mà người xem là người xấu chứ? Papa always wanted to be a good man. So why did he have to? Well, things aren't always as they seem. You still feel like you're... Yeah. Papa was. Then you should hold on Đương to nhiên that. rồi. If a good man had to do a bad thing, regardless of whether he left you a parasol or a sword, he must have done... Oh. Thank you for everything you've told me. I will definitely... Thank you. I'm very grateful to hear that. Even though your personality is quite different from your father's, your determination when you speak is really similar. Cô này đang khen You really think so? Navia khá giống The cha của first cô time ấy đấy. anyone- Đây là khai của người nhà là ông dắt Queen đến nhận lệnh giết Callas và ông ấy vì việc này dằn vặt vô cùng. Như vậy là ông này ông nhận lệnh giết à? Are you okay, Navia? I'm fine. Don't worry. Let's investigate the Chúng ta đi điều tra ba đối tượng kia đi. Laurent should be Bang nearby, and we should be able to find Thierry and Uncle Marcel in the city. I'll get Foreign myself together điều on chỉnh the tới tâm way. trạng thôi. So please Okay. don't worry. Đừng có lo lắng, đâu quá rồi. Đang phát đi. Ta đi lượm rác phát, tại vì sẵn đi thấy có rác lượm thôi. Đấy, có 2 cái lông, một cái khăn. Thôi, ta sẽ đi ở trên à? Bắt chị heo, làm sao lên trên? À, phải leo lên nữa à? Thì ở đây có cái đường nào mà đi tắt hơn không? Kiếm đi nãy mình đi đường này mình không đi, mình bay xuống. Bệnh quá à. Ngon. Đây, điều tra ông này ở gần đây. Ông Foreign. I'm sure you've heard about what happened at the Opera House. Someone got turned into what? Yeah, I've heard. With something that dramatic? It also reminded me, on the day that after my partner here put the dots together for me, I feel like Đang nói về cái nghi ngờ của cô này về cái hiện trường mà ông cha ông ấy đấy. Let me think. After that, he told us that he wanted to go get some fresh air. So we let him go with that. My first reaction was that Mr. Callis's life was in danger. So I grabbed my hope, but when I got there, it was already too late. Mr. Callis was standing over a dead. Ông này theo khẳng định luôn hả? Ông có nhớ là có 2 tiếng súng nổ đúng không? The guard said that the first shot didn't hit anyone. Đội hiến binh nói phát đầu tiên bắn trọt, phát thứ hai mới giết người đấy. Reason being, Mr. Callis had left his gun on the table.
À, I xuống even ngay made cái lát sure để to trên confirm bàn that mà. But according to the guards, that doesn't mean he couldn't have had other about the clothes left at the scene that you mentioned. Do you think there was a third person there who was turned into water? Rất có thể At đấy. least from our perspective, my father had no reason to kill. So he would also have no reason to the gun he was holding probably belonged to Jacques. Yeah, that makes a lot of sense. So you're saying, Mr. Cal, but hold on. If that's what had happened, he didn't even want to face the Oratrice machine. And did he lose all faith in the courts after seeing someone dissolve? About that, Malus told me a thing or two. So, I'll tell you everything once the whole... I understand. Then, and if I may just say one more thing. The whole Callus the Unfaithful Hôm nay thì em nói là cái thorn biệt danh mà ngài Calat bất nghĩa luôn là dập trong tim tôi. Many people have laughed at me for still calling him Mr. Callus. Even after so many, but it was Mr. Callus's trust that allowed me to rise through the ranks of Spina di Ông này đang Rosula. cố gắng biện hộ cho mình đi, nói là tôi vẫn gọi là ngài. No matter what others might say, he'll always be the. Don't worry. I will definitely... You and all our other comrades at the Spina deserve to know the truth as well. Đây, thông tin cũng tham mưu ra là một trong những người cũng trao diện tình nghi này. Ông Foren này cũng là một trong những người thuộc diện tình nghi, chứ cũng không phải là, nhưng mà giờ không biết hỏi ai. Ông kia đâu? Ở tiếp bên này là có một ông thì ở tiếp bên này lận. Hiến binh, đi gặp hiến binh theo Henry, cái là người liên lạc. Hey, Thierry, it's me. Oh, now, what brings you here, Miss Navia? I've heard that... Oh, so you've got new... Cái này ở đây mà tin tức nghe theo được. Hey, I'm also a member of the guards, you know. Are you sure there isn't a little bit of truth in that? Under normal circumstances... I mean, where I work is really up to me. Callus did a fantastic job running the town. Building Spina di Rosula from the... It would be next to impossible for me to find a similarly Anyway, enough chit-chat. Ah, yes. These... What happened Chúng at ta the sẽ nói made us realize that Lenny's case... điều tra là vụ I án get đấy. it. You think there might be more to the case. If you want to go through the original files from your... That'd be much appreciated. Thank you. Actually... Anh có cách điều động robot hiến binh không? Tự nhiên rồi. Nếu không thì Trấn dựa vào mình tôi sao mà chuyện đơn giản chứ. Well, you see, just recently, we were attacked by a horde of unknown... So, if you hypothetically wanted to do something against me... Then you think too highly of my Điều động và khống chế là hai chuyện khác nhau đấy. Ví dụ như chọn... When you order a dish, the chef will make it for you. You can ask the chef to cook, but not to If you try to make unreasonable demands, the chef would just think you're out of your mind and ignore you completely. Removing a serial number is also not as easy as you might think. There are a lot of... So I can promise you, those mecha were definitely private units. Mấy con robot hiến binh kia là thuộc sở hữu cá nhân. Whoever their owner is must be super rich, powerful, or both. Now that you mention it, though. Oh, then you're officially in the clear, Thierry. Bây giờ gỡ anh này ra khỏi diện tình nghi nè, ông kia thì vẫn còn nè. Thì anh nói là cái con mấy con robot hiến binh đấy ảnh điều khiển được, nhưng mà không phải là muốn nó làm gì nó làm đâu. Mà mấy con robot nó dạng vậy, không phải là muốn làm gì nó làm đâu, làm hợp lý nó mới làm. Còn những con robot mà không có tên đó là robot tư nhân và người giàu ấy mới làm được, mới sở hữu được. Vậy là anh này cũng không thuộc diện không phụ trách liên lạc giữa Rosula với đội hiến binh này. Chỉ có người giàu mới sở hữu được thôi. Cũng đúng. Tại vì ông nói nó cũng rất là chính xác mà, con robot không thể nào mà
Mà muốn điều khiển nó điều khiển được. Đâu có chuyện mà thang máy nên lên tầng hiện tại. Cần gọi thang máy không ta? Mình có thể bay xuống được mà. Nó heo, bay xuống cho lẹ. Đợi thang máy tới thì còn hơi mệt. Đó, chúng ta cần bay xuống chỗ nào? Tại mình bay xuống được á, đợi thang máy lên tới thì hơi mệt. Bắt chị heo. Đại bàng gọi thang máy nữa. Ở dưới nè. Có gì đó sai sai rồi mấy ông ạ. Chết tôi rồi, có gì đó sai sai, bay xuống là thấy sai sai rồi. Giờ chạy lên đâu chứ. 300 mét. Cái này còn thợ đèn mà. Rồi bàn một cái máy sau lưng cổ. Đây tự nhiên bay vô chúng ta nhận một cái nhiệm vụ gì đó. Rèn bán tự động. Sự thật trôi theo màn mưa. Hồi nãy tự nhiên mình đang đi xuống không, giờ chạy lên thứ ba luôn. Hello, how may I help you? I'm here to see Marcel. Could you please let Hội him know? trưởng You can just đây say là gặp hội Navia's trưởng looking hội for him. thương mại này. Sure, I will let him know. Cô này chắc là tiếp viên. Bắt xe gấp gáp chạy đến luôn rồi. Navia, hello. Sorry to keep you waiting. I'm not as young as I used to. Oh, it's all right, Uncle Marcel. I just wanted to talk to you briefly about what happened in the opera house. Yes, I've never seen anything so Chưa thấy chuyện strange. lạ như bây giờ ấy. You were at the opera house. That's right. I went there with Navia to see the magic show. I also witnessed your marvelous sleuthing work. To beat the Hydro Archon at her own game on her own Khen turf. mình về I can already imagine everyone in... Oh, Paimon doesn't want to become the top. Apologies. It's just how Fontaine is as a nation. Uncle Marcel, you've also noticed that other thing, right? Yes, I was reminded of your father's case right away. Is that... Exactly. I still don't have much solid proof, but Oh, and what we were attacked on Arrhenius by Ở some đảo unknown Athenic, bọn cháu And có một nhóm there robot was hiến also an binh attempt to get me để to tấn drink công water. ấy. If not for the vigilance of my partner, I probably wouldn't. Oh, you're giving us too much. Alas, it seems things are heating up again.
The peace that Callus sought so dearly Hòa bình mà will ngài soon be Calat a thing khao of the khát là không past. còn nữa rồi. Cái But này rest kỳ vậy? assured, Navia, Poisson will always remain a safe haven for you. If anyone dares to lay their hands on you there, the confrérie of Cabriere will use... Thank you, Uncle Marcel. But do you have any new thoughts on my father's case? About that. Sorry, my age is catching up with me. The confrérie Ông này was có vẻ responsible for that banquet, so I was out and có about vẻ the whole tránh time nói đến making chuyện sure đó. things were running smoothly. Then I heard the sound of a gunshot, and the rest was history. Oh, it's okay. No need to push yourself. Sounds good. Just let me know if you ever need more. Nếu cần một ra thì cứ nói với All my bác chứ. wealth comes from Callus's patronage and support. I'll spend however much it takes to clear. Ông này thì ông có vẻ là ông tránh nói đến vấn đề đó. Còn ông nói ông cho một lý do là ông không rõ lắm và tránh nói vấn đề đó. Bạn nó ở dưới đây nói chuyện nhau đi, và leo lên đó à? Chị heo. We've talked to all three suspects. Purely based... None of them sounded Đây particularly rất bình thường đúng rồi. suspicious. Tôi thấy cả rất bình thường mà. I suppose that's to be expected, though. If a single conversation's all... Anyway, even though we didn't make a breakthrough, let's still But Bắt đầu where từ đâu should nhỉ? we start? Động cơ đi, động cơ của Jack Queen. You're right. Flora mentioned that Callus probably only ended up with the gun because of circumstances. According to Jacques' family members, he already told them that he had been discovered, and that Mình he đã had phát no hiện và choice không còn lựa before he chọn nào left home khác. that day. Lời kể của người thân. If I had to guess, he probably received an order from the synth boss to kill... So Jacques fired the first shot? Jack Queen là nổ súng đầu tiên à. Tôi thật cảm thấy là mình chẳng có lợi gì đâu. And why is that? Ooh, that's a good point. Jacques probably already knew that he was... So, what would make more sense from his perspective Người would thứ be ba to chính là turn người his back on the gọi order. nổ khiến tình xấu đi đấy. Makes sense. But without evidence, that's still... Besides Jacques, the attack from the Gardamex has been bothering me quite a bit. It's obvious that our enemy has become more antsy after the secret of the primordial seawater was revealed. Do you think he knew even then? Chuyện that cái we đó là followed nhận được this ra rằng thing to chúng the ta end? không bỏ chuyện này à? Given everything that's happened since, but who among the three suspects would have the ability to control privately owned Gardamex? Vấn đề là trong ba người thì ai có thể điều khiển được rú chiến binh tư nhân chứ? Bây giờ đối với hướng binh ý thì Terry là như Terry nói đúng rồi đấy. Như vậy chỉ có hai người thôi, có hai người là ông Marcel với Foren thôi. Nhưng mà nếu mà ông Marcel ấy, ông Marcel là ông giàu, ông giàu, thằng này cũng giàu. Ông Marcel đi. Uncle Marcel? Khi cháu đã hợp tác rất là nhiều đấy. My father did, and with funds from the confrérie, he could also have... Đúng rồi. Still really hard for me to imagine, though. Also, wouldn't this mean he has been spending a whole lot of Mora and energy to fight his own synth business? Muốn dành Mora công sức để chống lại mối làm ăn sinh thờ của mình à? Như vậy không phải à? Chỉ còn Foren thôi. Laurent? It is true that he was closest, but as Spina di Rosula's advisor, his work mostly deals with So you're saying he's too broke to... Exactly. Đúng He rồi đấy. can't. Ông kia là không có Even if he tiền. could, I don't think he would be able to... Vậy còn lại anh Terry thôi à? Thierry, you say? Huh. It is pop, Một but theo quyết cá nhân à? I didn't feel like he was lying when he was talking to us about the Mecha. Cũng không ai đúng hết à? Actually tampered with the mecha. If the mecha were taken from the guard... Who could it be? Trời ơi, đưa rồi tôi cảm thấy gì? Giờ cả ba người đều không đúng hết. Ủa, ghi chép cái này không liên quan hả? Còn thiếu một thông tin nữa này.
Cũng không đúng. Không đúng luôn. What the hell? Chắc là chưa đủ thông tin nữa. If you think everything through, Đúng rồi, Marcel, đúng là mình chọn Marcel này. Malus didn't know about the people turning into water. Malus has always been very reliable, and his judgment of others trustworthy. The suspect is knowledgeable about the Spina's internal affairs, has the means to dispatch mecha. Even if I don't want to believe it, I'm starting to see how things could all tie back to Uncle Mar— Well, we still have another trump card on top of all the theorizing and speculating. Yes. Malus did say that charging straight in there would be extremely risky. We need far more solid proof before we can hope to go charging in on our enemy. Navia, here you are. Oh, I've been looking Anh này, anh Terry này. Aren't you the guy from the guards? Terry thì sao? News came from Irenaeus just after you left. We've got another trial on our Sắp hands. xét xử nữa rồi hả? Wasn't that place built specifically for holding trials? I know. But they said the Người person bị they're xét putting xử on hình trial như is là a tên Fatui harbinger called Tartaglia. Talaria. Quan chấp hành Phan Tui đó. Chi đồ à? Is that someone you— Yeah, we know him. Well, he's been accused of being the true culprit behind the serial Bị buộc tội là hung thủ disappearances của case. vụ án thiếu nữ mất tích. It's absurd, don't you think? Wait, how? None of our investigations have had any— That's what I thought was strange about it. So I came. If the charge against him stands, then it'll be next to impossible to get the guards to support any of our planned Nếu anh investigations. ta buộc tội và chúng ta cũng không có điều tra vụ án khép lại thì cũng đội binh cũng không cho phép rồi đâu. Because they'll think they've already found— Yeah, and it'll be a lot harder than to clear Mr. Callis. I understand. Rồi đi qua coi thử thôi. Chi đồ là một trong chúng ta để chia cho hành động đi. Split up? What do you mean? Tôi đến đảo này, còn cô đến nơi đó. Just as expected. Since this is a trial about the serial disappearances case, the culprit's attention will be focused on Irenaeus. You're right. This is our best opportunity. I won't have any chance of making that charge stick, though, unless we find more evidence. It'll be Yên up tâm to— đi. We'll help you, just like you helped us in Linny's. Demoiselle, please allow us to accompany. Rồi hai anh Tân Bốc là tới nữa rồi. Ah, Malou, Silver. When did you two get— We heard that you'll be leaving Poisson and figured that it's our hope that your confidence. Thank you so much. Then See you then. Rồi, bây giờ chúng ta đang phân tích nghi phạm này thì lúc đầu là mình thấy là cái ông kia là ông Marcel này rất là lớn, tại vì mình thấy thứ nhất á là ông nói là ông chống lại Tinder, nhưng mà sự còn Tinder này vẫn kinh doanh tới giờ, có nghĩa là trong vụ án này ông là người có lợi tới bây giờ, về tại Tinder nó vẫn kinh doanh tới bây giờ, tức là ông vẫn là người có lợi ấy. Lúc đầu mình coi cái đó một vụ án xem thử là ai là hung thủ thì còn phải xem thử là ai có lợi nhất đó thôi, ai có lợi nhất thôi. The location has already been marked on the map, so let's head over. Tự nhiên chúng ta ra đây. Con này hình như là phải có con thủy, cái này là phải có con thủy nữa, đây con thủy nữa mới được này. Trước mình không biết. Từ. Ây cha. Cái gì vậy? I'm fine. Cái gì vậy ta? Lấy hạt kim thủy đi. Lấy hạt kim thủy rồi bố trí hạt kim thủy là sao? Là sao hả?
Ủa? Nó có liên quan gì không à? Chả hiểu. Con nó không được bắt, không bắn được nó. Buồn vậy. Mình tưởng bắn tới dưới. Ok. Con này để là trái trái blue. Đấy, chim sẻ mũ xanh. Này mà chả biết làm sao giải mấy này luôn ấy. Thì còn đau lòng ấy. Ô, này nước. Cái này là phải thả mấy con kia đi mà mình không biết giải sao rồi để thả mấy con kia đi nữa. Thiệt tình. Đây này, cái này này, làm sao dụ con này nó đi được. Hay là hai con này nó đi cùng lúc. Lên. À. Thì ra là lấy hai con này đi một lúc không ạ. Tôi đã hiểu tại sao Yuka nó chưa được Jun. À, thì ra cho hai con đi cùng một lúc. Ok. Kì có rương kìa. Đây chúng ta sẽ đi chinh chiến. Animal test 6308. Stand clear. Sakura swirl. Absorption test. Enhanced animal one. Ôi, ý gì? Today is a lucky day. Đâu hả? Còn hai con nữa đâu hả? Đây con này. Đi thôi. Còn con đâu hả? Go, Barbara, go! Con đâu ta? Chẳng lẽ trên cầu? Go, Barbara, go! Đâu hả? Thiếu một con nữa. Nhưng mà con nữa nó ở đâu rồi ta? Tôi thấy ở đây không có rồi.
Đây không có. Just need to have patience. Stay strong. Chạy kiếm một con nữa, nó chỉ có khả năng nó ở trên cái cầu rồi thôi. Vấn đề là nó trên đây thì ngó rồi. Đây ở trên đây. Không có luôn không à? Con linh tinh ở đâu hả? Con linh tinh ở đâu hả? Thôi rồi, chạy tới chỗ kia mở cái kia xem thử được không? Hoa Lumidop gì đấy. Đây chúng ta sẽ coi thử đây là cái gì. Hay à. À! Khiêu chiến hơn thành bật cửa chết luôn chứ. I should treasure this good fortune. Rồi, chúng ta hồi sinh phát đi. I'll protect us. Rồi, rồi. Đi đi kiếm vậy là được rồi. Ta sẽ đi qua chỗ này xem thử nhiệm vụ của chúng ta là tới đâu. Đây, nhiệm vụ ở bên đây. Đang bơi nó đổ đâu cho đổ nhân vật đâu. Hả? Thì ra mục tiêu trong khu vực này à? According to Malusa's info, the synth production base is underwater. Let's go and try to find the entrance. À, bà mẹ Việt Nam anh hùng. Nãy tôi thấy tôi ở gần đây mà xong lại giải nhiệm vụ đây. Hồi nó cục tiêu xuống nước luôn rồi. Trời ơi. Đây, mục tiêu nó ở đâu rồi? Cuối cùng tìm được rồi. Lối vào chính là nơi chế tạo sinh thờ. Phải cái gì đặc biệt à? Trong ra bị ca kịch đây. Mình tìm được cái địa điểm đó rồi. À.
It would appear that I must repeat my question again, Mr. Tartaglia. Do you accept the charge that you are the true culprit Cáo có chấp behind the nhận là serial luật buộc tội disappearances trong vụ case? án thiếu nữ mất tích hoặc là hay không? To be perfectly honest, Chi đồ này. I don't understand your country's complicated court system, or the reason why I'm being charged with. However, I did hear that people who have been charged, in which case, as long as I accept the charge, I can have an all-out fight with that champion Tôi chỉ duelist cần nhận Clement. tội là có thể đánh một trận thỏa thích với đấu sĩ đại diện Corridor, đúng I've got to không? admit, that's one of the most enticing offers I've ever Đây là received. đời người khó từ chối. Rồi, nhận tội ra được đấu hả? Hard with her last time. She was obviously holding back. Really Lần đấu trước tôi đương tay đánh không đã gì hết. Don't you understand? You're currently the prime suspect. Người đang là nghi phạm đấy, đây không phải chỗ cho người đánh nhau đâu. Oh? Sounds like the Hydro Archon wants to lecture me on the ways of... Then why don't you duel me too? I'm the kind of student that learns best in the heat. No. Alas, it would appear that communication with the defendant is going poorly. In that case, let me explain everything Mục from đích the buổi very xét xử beginning. hôm nay là tìm ra hung thủ thiếu nữ mất tích hàng loạt đấy. That case had nothing to do Ta with không phải it. hung thủ đâu. You've got Không, the wrong man. và cũng không liên quan đến vụ việc này đâu. What's going on? Khán giả kinh ngạc. Sao lại thế chứ? Why is she interjecting Khán giả again? nghi hoặc. Sao lại là cô ta nữa vậy? Khán giả tự tin. Biết vậy mà. Hắn là quan chấp hành phanh tui được chứ? Sao hắn lại là quan chấp hành Miss phanh tui được Navia, chứ? this is the second time you've interrupted the court proceedings. I only tolerated your behavior last time because you were able to provide the court, but that was an exception rather than standard court protocol. I can very well charge you with contempt of court. Tôi sẽ for gán your với cô tội xem từ tòa án đấy. Oh, please. Did you ever think I had any respect for this place? We can put that discussion aside for now. I'm not here to argue with you. I'm here to charge the true culprit behind the serial disappearances Tôi case. chỉ muốn tố cáo hung thủ thực sự của vụ thiếu nữ mất tích And thôi. if my charges prove true, then Tartaglia here will be proven innocent. Oh, a young lady has charged in and offered to clear my name. How fascinating. Well, so, Your Honor, is there nothing else for me to do? You may take a seat for now in the audience, but that doesn't mean the suspicions against you have been lifted. Anh có thể ngồi xuống đấy, nhưng mà anh vẫn là nghi phạm. Now then, Miss Navia, who Còn is một the... cái buộc ai? Person is... Đây thì chúng ta sẽ phân tích nghi phạm này. Marcel đúng không? Thông tin của Marcel. Đây, chọn thông tin Marcel đi. Marcel, the head of confrérie of Cabrières. Đấy, hội trưởng What confrérie? khán giả bối rối. Ở thương hội gì vậy? Chưa từng nghe qua. Khán giả suy tư. Đó không phải là tổ chức anh em với Sinbad Rosilla sao? Khán giả kích động. Thì ra là mô típ tổ chức anh em trở mặt à? Please let me remind you, Miss Navia, that charging someone is an incredibly serious matter. And if the charge fails, depending on the circumstances, Nếu mà buộc tội này không thành lập, cô phải đối diện với tội vu khống đấy. Cô muốn tiếp tục cáo buộc chứ? Yes, In Đương that nhiên case, rồi. I declare the charge to be valid. Miss Navia and attorneys, please Rồi, take tôi your tuyên places bố là in the cái buộc court. có hiệu lực đấy. Members of the Mời guards, cô về ngồi đi. please contact Mr. Marcel. Gọi Marcel tới. Marcel được đưa tới với Mr. cái buộc với Marcel, một you will mẹ not bối rối. require an attorney. Apologies. It all just happened so quickly. I think an attorney won't be necessary. This is Very well. In that case, since both sides have now arrived, Miss Navia, Bởi please bên present. tố cáo trình diễn trình bày quan điểm đi. to the case of Việc này phải kể từ Callous the vụ Unfaithful. án là Calat bất nghĩa trong 3 năm Only trước. through elucidating what really happened in that case can we connect. Navia. Do you really Không lẽ think cháu that I cảm was thấy the one chuyện who killed your ngài father? Calat là liên quan bác sao? Why Thì would bác I đâu có do động that? cơ gì đâu. Callous was my Đương nhiên benefactor. rồi, ông này And ông remember, muốn you and bán I xì only thờ, ran mà ông to kia the ông scene muốn when we heard the sound of ông muốn dẹp bỏ xì thờ không? Và cuối cùng thì vẫn không dẹp bỏ được, và ông này vẫn có lợi thì đương nhiên là người có lợi cuối cùng là tội phạm rồi. If that's enough to make him a suspect, wouldn't that make everyone a... I think there's
Ta cảm thấy chứ không phải ta thảo luận chuyện này bộ đâu. Khán giả chưa chắc là hiểu rõ vụ án đó đấy. Và ta cũng không còn nhớ rõ nữa. Rồi, kể lại từ đầu thôi. I must refresh everyone's memory about that. I see. Hiểu In rồi. which case, I will recount the findings about that case as originally recorded by Maison Gardiennage. Giờ chúng ta cần tường thuật lại cái vụ án. Tên. On the day of the murder, Spina de Hôm Rosula xảy hosted ra a sự large việc banquet về in the các vị countryside khách mời được estate tổ owned chức by ở the trên Confrérie of Cabrières. thương hội Caribe. During the banquet, all Trong thời gian diễn ra, tất cả khách mời nghe thấy bên ngoài có 2 tiếng súng bằng bằng. When the guests arrived at the scene, Mọi người they nhanh found chóng the kéo private đến investigation did not recover any other và firearms không phát from hiện the ra scene. thêm một khẩu súng nào khác, As a result, nên nhận định they là nghi concluded phạm that đã the bắn trúng một suspect's first phát shot đầu must và have missed, but the phát hành lấy second, mạng. the suspect did not dispute this Những conclusion. suy luận này He also đã declined được to biện defend hộ rồi. himself in court. Callis was defeated by champion duelist Trong trận Clorand quyết đấu, in the nghi phạm ensuing đã duel. chết dưới tay Soon của succumbed đại to diện the- rồi. These are the known facts about the Toàn bộ sự việc các bạn đấy. Đây là kể ra toàn bộ sự việc này. One with the motive to kill was Jacques. Người gây giết người không phải là cha mà là Jacqueline, nhưng mà Jacqueline không có lý gì để làm điều đấy. Sự thật là 2 tiếng súng phát đầu tiên là trúng với Jacqueline sau khi cha đoạt súng mà đã bắn chết kẻ thứ ba. Cái gì? Đằng sau hòa tan người thứ ba thành nước, cho nên ông mới không để dấu vết thôi. Chủ mưu hòa tan người thứ ba hả? Thank you for the summary, Your Honor. Of course, the guard's conclusion. However, we should Nhưng revisit mà the khi case biết now được that we've nước gained new information khởi about the nguyên có abilities biến of người water thành from nước, the vậy thì vụ primordial việc sea. này có sự thay đổi lớn đấy. Câu này có nói cũng chưa đúng lắm. Tại vì đây chúng ta đang tìm một cái mâu thuẫn. Đây chúng ta sẽ cố gắng phản bác. Something's not right. Không phải luôn à? Không phải luôn à? Lời khai của nhà giáp của không phải. Có 2 tiếng súng. Tìm mâu thuẫn. Chả biết cái mâu thuẫn là gì anh em ạ. Cái thôi cái này một mình thấy có vẻ khó tìm mâu thuẫn. Có lúc này. Khẳng định là giết bên hôm đó định ám sát Calais, tuy nhiên là ông ấy đã không làm vậy. Thay vào đó là kể hết mọi chuyện. Kể hết mọi chuyện cho ông Calais để nhờ giúp đỡ. Cái này là hiện trường này, và bằng chứng và hiện trường. Cái này là lời khai của gia đình. Bằng chứng hiện trường là đây cái này liên quan, chắc là liên quan cái này, không phải luôn à? Đấy này. Người đó đã nổ súng bắn chết, sau đó quay sang bắn Calais, nhưng bị Calais giành được cuốn mà bắn ngược lại hả? Vô lý. Tìm mâu thuẫn. Như vậy thì ở tới đây là nước bị khởi nguyên, đúng không? Như xem ra chứng cứ là người thứ ba đấy, để họ tan mọi nước. Ok. Chủ mưu đằng sau đã hòa tan người đó thành nước và nhân cơ hội đổ oan cho Calais. Đó mà chứng cứ sự việc đấy. Là ông phản bác thành công. Hóa ra là vậy. Khán giả tỉnh ngộ. Khán giả cứ nghe một thứ nước hiểm như nước bị khởi nguyên đã được sử dụng trong nhiều năm rồi sao? Có lý đó, nhưng như vậy làm sao giải thích được động cơ của ngài Calais và Jacqueline là họ không bắn nhau ấy. Thì ngài đang là bị kéo đấy, nên ngài cần đưa ra quan điểm để bào chữa đấy. Then, may I ask some questions? Tôi cảm thấy yếu tố có 2 vấn đề. Thứ nhất là những suy luận của cô nêu ra có bằng chứng thức thực nào không? Hiện tại chưa có bằng chứng. Nhưng không, khán giả cười nhạo. Không có bằng chứng thì nói làm gì chứ? I may not have the evidence with me, but I know where I could go to collect it. If we look up the deserted clothes against a record of people who went missing, we should be able to find a match.
Considering the serial disappearances case, the guards probably kept careful records of all missing persons from around that time, regardless of age or gender. That makes sense to me. Monsieur Neuvillette, I would... Why do I feel like Farina's acting a little differently Cảm today? thấy hôm nay thị thần khác như mọi ngày á. Chắc chị sẽ mất mặt chăng? Alternatively, she's become more diligent after charging an innocent My second question has to do with the ensuing duel. Tại có một câu hỏi có liên quan đến quyết đấu đấy. Nếu như chân tướng đúng thì như cô phân tích, thì tại sao Calas lại không trình bày trước tòa mà nói thẳng là có người bị hòa tan? Ít nhất ông ấy cũng có thể biện hộ cho mà. And the answer is actually pretty simple. The Ông ấy không muốn làm như vậy. of water from the primordial sea is an important secret for the true culprit of this. My father could have exposed it for all to see, but he chose. At that time, Spina di Rosula was in dire straits, and his reputation had already been shattered. He had what was certain, however, was that it would paint a gigantic Boss once told me that Demoiselle had already been selected as the next target of the serial What? If the secret had gotten out, the culprit would have fought an all-out war with Espina right there and then. I wouldn't have been the only one in danger. Of course, the guards might eventually figure out the truth of the matter and determine that we were in the right. But what good would that do? How can a hollow verdict protect anyone? Sự trong sạch có lợi ích gì? Có thể bảo vệ được người khác không? Has this opera house ever given my father any kind of confidence in its brand of justice? Spina di But by staying silent, we retain the ability to deter our opponents and continue. I was able to become Spina di Rosula's president, which made me harder to target, as well as giving me more time to grow and learn. And once I have figured out the truth and stepped up to the challenge, I will do what this opera... So, you mean to say, your father... That's right. Do you have any proof? Có chứng cứ không? Đương nhiên có rồi. All you need is to ask his opponent. Cloran. I don't need your apology, your guilt, or your support from the shadows. But since he entrusted his will to you, Clorand, you should tell us the truth. So, during the duel, did you believe that... As a champion duelist, I've fought many battles Đấu sĩ đại and diện. taken a countless number of dishonored lives. In my line of work, I've seen all kinds of people give their all. Just one look and I can tell if a duelist is hoping to live. I hereby swear on my name and honor as a champion duelist that Mr. Callas never intended to leave Nhà the ring Calas không alive. có ý định sống tiếp. Ông muốn chết là để thứ nhất là không tội danh không thành lập. Thứ hai á là bảo vệ được cô con này. I have no more questions. I concur. However, Miss Navia, you still have not explained the link between your... Right? What she said was fascinating, but Khán kind giả of tán missed the đồng. point. Lời nói rất là thuyết phục. Weren't they just Khán talking giả bất about the ngờ. serial disappearances? Hóa ra đang nói về vụ án mất tích thằng Lạc sao? Of course, Your Honor. The two cases are connected via a matter of... In my father's case, the culprit intended to kill both Jacques and Callas. As a result, and at the end of Linny's trial, the culprit also only dissolved the victim in front of everyone because they realized they were at risk of... The culprit could only time their actions so precisely if they were all... Coincidentally, Marcel attended both the banquet and the trial. So that's why you suspected me. Even after hearing your I'm used to it, though. You've always been an impulsive and sentimental child, Navia. It's one of your most endearing traits. Cô này anh này bắt đầu nói là cô này khá là manh động, dễ xúc động. No need to appeal to pathos. I won't try to refute your points one by one, but even if everything you just said was true, can you prove that I was the only person present? On top of that, does a person have to be physically present to control the timing? Can't someone remotely monitor the place? Giám sát từ xa nghe Say to đây. that. Điểm này không thể phản bác được. I know that even with that, you might still think you can reduce the list of suspects. Alas, who won't feel at least a little hurt by an accusation of murder from a girl you see as your own daughter? Ghê không? Vậy một cháu yêu thương nhất chỉ tội là kẻ thù với cha, ai mà không If được I were lòng to chứ. dismiss this completely, you'd also think I'm not being considerate of your feelings. Ah well, do you know what the biggest flaw in Dạy your cháu reasoning phải học đấy. is? Độ học lớn nhất không tùy cháu ở đâu không? Ở đâu? It's timing again. Chính là thời cơ I'm đấy. a businessman by trade,
From that standpoint, there's no reason for me to kidnap young women. It's a high-risk action. In addition, I left my home in Snezhnaya when I was young to come to Poisson and work in some trade. But the disappearances began before I ever stepped foot in Fontaine. Khi ông nào mới đến thì thứ vụ án này diễn ra rồi. No, it's not your fault. Như vậy là ông mới đến đây thì cái vụ án là có rồi hả? Anything else you'd like to say? Would you like to check the date of my first business license against the You can also take a look at my border entry records, or ask my friends and family when I left. Could those records and testimonies do something to appease the Seems like she got the wrong Khán giả thở dài, xem ra đổ oan cho người tốt rồi. Khán giả phấn khích. Vậy là Navia đã buộc tội bị buộc tội vu khống. I think you've done a superb job of dissecting your father's feelings as he neared the end of. But aren't you going against all of his wishes and expectations, right? He wished for you to become more rational, collected, and conscientious. Ông ấy thì một cháu có thể lý trí, bình tĩnh và suy nghĩ chu toàn hơn, chứ không phải là chỉ để tâm đến bản thân mình. Ông này đang cố công kích cổ. And to stop rushing headlong into things, you'd have met most of his expectations. This isn't just about me, and it never has been. The biggest difference between me and the rest of the victims is that I still have the ability to search for the truth. The people whose families were destroyed by synth abuse, the people who lost their loved ones to the serial disappearances, and the people who suffered tragic ends due to their sense of justice. Many people's images are flashing before my eyes. And whose image do you see? Mars, is it a man named Vache? Vache sao? Oh, so you do Quả nhiên know ông that biết cái name. tên này. Merely surprised you'd suddenly say the name of... I was waiting for you to say that. Đợi. Trước đó ta cũng vào tổng bộ của hung thủ, ta cũng vào tổng bộ của hung thủ. Rồi, hình như là cái này hành động này. Tới khúc hành động rồi. Đang cố gắng tố cáo ông kia. Khi mọi thứ quay trở về. Rồi chúng ta đi tới khu vực hành động. Đây là đâu? Chúng ta vào một cái bí cảnh đúng này. Thiết lập quan hệ với của hồi sinh. Mà chả biết là đánh với nguyên tố gì nữa. Bây giờ nó cho mình đổi, mình chả biết đổi gì nữa. Đây này là cho thiết lập đội nè. Animal test 6308. Absorption. Take flight. Kamisato out. Sumetsu. Ha. Ta. Ya. Ha. Ha. Cái gì? Mặt đất đang vươn lên kìa. Rồi. Trời, bên cạnh máy móc quá trời luôn kìa. Rồi. Quá trời các loại máy móc luôn. Đúng là ở đây là thế giới của cơ khí nó khác. Ở trên mà không ở trên kia mà chúng ta còn lên kia mà không đường đi thì xung quanh không chừng dấu thiết bị mở đường đấy. Trên này không có gì không có gì tương tác hết, chắc phải lặn đây rồi.
Kỳ vậy. Đây đây. Ngon. Ủa, đây là đâu? Đây có một cái thiết bị này. Nó quay thành cái sóng à. Chà. Thiệt là cơ khí. Mặt nước dâng lên rồi, chúng ta có thể bơi lên rồi. Nhưng vẫn còn cách cho chúng ta đến một đoạn nữa. Thì chắc là liên quan ở chỗ này. Mình thấy cái chỗ này nó có tương tác được này. Còn không được à? Có chèo. Có chèo. Còn chuyện gì xảy ra nữa không? Đi lên một cái tượng thần đó hả? Gì có gì vàng vàng, có gì ra vậy? Đây có cái đường đây. You can't run. Stand clear. Absorption test. Let the show begin. My apologies. Shiver. Embrace the ice. Take flight. Judgment. Stand clear. You can't run. Swirl, Mark 2. Bà nội. Whirling snow. Sakura swirl. Ok. Đây, có cái thiết bị mới rồi đây. Đây, nước dâng lên tiếp. Thì thiết bị nó làm nước dâng lên. Mở cánh cổng luôn. Kinh. Lần này đường thông rồi, chúng ta đi mau thôi. Protect us. Đi xuống nào. Đây là đâu?
thiết lập quan hệ của hồi sinh. Cha. You can't run. Punishment. Animal test 6308. Absorption test. Let's dance. Take flight. Embrace the ice. Appreciate. So rude. Judgment. Animal test 6308. Animal hyper. Shiver. Whirling snow. Đánh chỗ này không được gì à? Buồn vậy. Ồ, đây tới đây nó qua một mớ cơ quan xong nó xuống một cái hầm. Hay quá à. After all that, we fell as expected. The mastermind is. That's right. Let's hurry up and find some evidence so we can get back to the. Nhanh chóng điều tra quay về giúp đỡ thôi. Đang điều tra cái cơ sở sản xuất teaser. Đây, quan sát. What's all this? Bên trong đựng gì vậy? It's a bunch of really cute things. Mấy thứ thật là dễ thương. Accessories, a hair tie, a necklace, even a makeup box. Trang sức màu hồng. Oh, Paimon sees it too, but why Dùng are bữa all giới hả? these cute things Chắc là những labeled nạn with nhân trong different một mất tích ấy. You mean the girls from Họ the bị đưa serial đến đây sao? They were Sao mới turned thành into nước? all the boxes of things. These names. Đồ vật của người mất tích. Đây là đồ vật của những người mất tích. Đây là gì nữa đây? Bên kia có gì sáng sáng này? Quan sát một bàn thí nghiệm. What's this over here? Trong những nơi để nghiên cứu đấy. Experiment number 16. Thí dụ 16, mục đích là xác minh đột phá kết luận nghiên cứu bị nước bị khởi nguyên. The experiment was a failure. Thí dụ thất bại, nước bị khởi nguyên chưa có ai nổi lên. Primordial sea. Thiếu nữ bị hòa tan. Trời ơi. Cái này thí nghiệm là hòa tan xong rồi làm ngược lại hả? It's just how can someone write something that terrible in such a matter? You read the rest. Paimon's too scared to keep Tiếp going. đi tôi không dám đọc đâu. Mục đích này là nghiên cứu này. So that's why he did all of these. Wait, did he really Hắn think đọc he'd đi be đọc able lại to quá find trình a way để just like tìm được cách dissolving sao? people over and over? Đúng rồi, điên rồi đấy. It's just insane. Ở đây có viết này. Huh? Isn't that the name you heard by the fountain? Paimon thought he was an eyewitness Là in the người serial chứng kiến cảnh tượng hòa tan ấy. disappearance Chắc là bạn chờ đấy. Đó là người thí nghiệm đấy. Chờ là người thí nghiệm mà. the one who did all of these experiments? Có rất nhiều báo cáo ghi tên hắn ta đấy. Phải có nghĩa là Watcher là người bị hại. Không phải là người hại mà chính là người hòa tan, người yêu à. Như vậy thì hắn có một thứ đúng người đâu. Tại bây giờ hắn hao tan, bây giờ hắn muốn đảo ngược quá trình này. Ghi chép thí nghiệm của Watcher, thí nghiệm 16 mục đích là xác minh đột phá với kết luận nghiên cứu biên khởi nguyên ấy. Thí nghiệm thất bại. Như vậy là Watcher là thì ra là cái nước biển khởi nguyên này chỉ là một thí nghiệm thôi à. Quan sát chiếc bình. Nhiều sinh thờ đấy. Có cả bình đựng nguyên liệu nữa. Ingredients that probably just contain the waters of the
quá nhiều rồi. Mixing in progress. Đang đi chế để hoàn thành hàng mẫu. Có một trái cây luôn nè. Xem ra đi chế sinh thờ ở đây hả? Loại thuốc phổ biến rộng rãi có thể giúp người cảm thấy vui vẻ trong thời gian ngắn, nhưng mà tác dụng rất là mạnh đấy. Giống như là nước cái gì cái này giờ nó tương tự như là ma túy. Sinh thờ là nó tương tự như ma túy. Sao ở đây nó có cái cục này mà nó không cho mình đi qua? Đây là quan sát hồ nước. Hồ nước này qua. Chỗ này nước luôn. Chắc là nước bị khử nguyên. Đây là chế tại sinh thờ của là thứ trong hồ, chắc là nguyên liệu hả? Trộn một ít nước vào sẽ biến thành sinh thờ, còn dùng trực tiếp sẽ hòa tan con người. Kinh hả? Quan sát giá sách. Không thắt được con mắt của thám tử đường danh đâu. Calais là cha của Teyvat phải không? Cái này hình như là báo cáo với ông ấy đấy. Một người muốn giết Jackwell và Calais, lý do là vì không tin Jackwell đã hoàn thành nhiệm vụ. Đó chính là bằng chứng quan trọng để chứng minh người thứ ba có tồn tại, đúng không? Còn biết gì nữa không? Tình báo quan trọng. Calais đang truyền với các thành viên trong hội là gì? Tạm thời chưa điều tra. Cái tên kéo dài này khó đối phó quá. Cho dù thật sự làm theo lời hứa thì quyền chuyển động vẫn nằm trong tay hắn đấy. Hắn muốn đối phó chúng ta thì có thể hành động bất lúc nào. Muốn giải quyết thì chỉ còn cách giết hắn thôi. Phải người đi giết, chỉ cần là đừng đụng đến Navia thì tên kéo dài đó sẽ không cắn đâu. Đây là một thư. Coi như là mưu kế xăm sau đấy. Như vậy là tìm được manh mối vụ án của Calais trên kiện đa. Có người thứ ba này, có liên quan người thứ ba này. Xong chị ơi. Từ từ cái giống suy đoán của chúng ta đấy. Phát chờ là ai? Whoever that way, even if we bring all this back to the opera, we won't be able to identify the true culprit. Sure thing. Chúng ta phải tìm lại một tìm manh mối của Watcher nữa. Đây có một giá sách rồi. Tìm chắc này cái hồ nước không đi được nữa. Giá sách này cũng không leo được. Giá sách thì chỉ quan sát được thôi, không leo được. Cái này cũng không leo được luôn. Bắt chạy heo. Quan sát một cái bình. Hết chuyện ra. Hết chuyện rồi. Còn gì nữa đây hả? Ủa? Đây không có manh mối liên quan đến thân phận này. Còn gì nữa ta? Không còn điểm này chú ý nữa. Chạy vào giá sách này à?
Ồ. Cái này cũng không phải. What the hell? Oh. Có một món đồ thật kỹ đấy. Thì ra tới chỗ này tìm món đồ. What the hell? Phải có chút đồ ăn vặt chứ. Đây tìm được cái gì đó. Vinier. Không phải là người yêu của Watcher sao? Bà chỗ tay của cô ấy nhỉ? Chúng ta xem thử đi. Nhật ký yêu đương bình thường vậy. Trông vẻ rất là ngọt ngào ấy. Em coi đáng thương quá. Rồi xem trang này đi. Cái này lật ngược lại là gì? Nhiều tên quá. Viết đầy một trang luôn mà chúng ta không gặp hết nữa. Vậy là tên cuối cùng được chọn. Marcel. Không đúng, Marcel già rồi. Ông ấy là con trai của Watcher. Vậy thì vụ án diễn ra lâu như vậy rồi sao? Rồi, có đáp án rồi. Như vậy là Marcel là con trai của Watcher hả? Marcel là con trai của Watcher. And whose image do you see, Marcel? Is it a man named Vache? Oh, so you do know that name. Quả nhiên ông biết cái tên này đấy. Merely surprised. Cha của ổng mà. I was waiting for you to... Navia! We're back! As expected of my partner. I just knew... Just how often do you intend to Chỉ vi phạm trật tự thế này còn lặp lại bao nhiêu lần nữa đây? Right, Monsieur Neuvillette. Given their confidence... Phụ ra... ông nói ông không biết quen Master sao? Xin thờ là một phổ biến rộng rãi giúp người cảm thấy vui vẻ này. Đồ vật của người mất tích, ghi chép, sổ tay. Đây cái này mình vừa có xem chi tiết vừa có ấy này. Đây chọn đây. But the truth of it, Marcel, is that you've always been Vì Vache. Watcher là Marcel. Marcel. Chúng là chiêu trả thù của ông đấy và biết được mọi chuyện rồi. Marcel sau đó tiêu hủy hết toàn bộ mọi thứ. So that's it. Even the villains in opera performances, and with that, Marcel's motive has... This information regarding your past also dismantles your pride. Well, Marcel, do you know where... Ông biết ông thua đâu không? You fixated your gaze on the lover that passed away, instead of paying attention to the living people around you. Ông cứ mãi nhìn chăm chăm vào người yêu đã mất của mình mà không hề dời bắt sang người khác. So, you never noticed how we changed or how we grew as individuals. You also never understood Boss's real expectations for his daughter. Or our determination to see things through. Your determination. Mr. Marcel, please speak up now if you would like to defend yourself. Do you really think I Cô wanted to tưởng do any tôi of muốn this? sao? Ông này chắc ông nhận luôn rồi. What for? Have you ever paid attention to me? Ever empathized with my pain? Ever known how it feels to watch the love of Có your ai có life từng dissolve? No one helped me. Có ai không ai giúp ta cả.
Trời ơi, ổng mới cứu một người, ổng hòa tan biết bao nhiêu người luôn ấy. Con người làm sao hòa tan thành nước được? Bà ta bị điên. Cái chết của Vinere cũng bị hóa lơ. Now you know, don't you? Ha! You only have yourselves to blame. You set up this ornate opera house in pursuit of your so-called justice. Your beloved Các drama. người theo đuổi những vở kịch ồn ào nhưng là không thèm để ý đến nỗi đau khổ của dân chúng. Vignere is dead. We promised each other that we would always be together. Ông này đang lên án tòa án này. But I'm not from this blasted place. So I can't be dissolved. Ta không hòa tan được. Hey, is that water from the primordial sea that he's taking? Ông giờ uống nước biển thượng nguyên, ông đâu có hòa tan đâu. Không tan được, không tan được. Do you all see? I can't go, I can't follow. So if I can't go where she is, I did all of that. And in the end, that accursed Callet, I spent my entire life living on pins and needles, only to get stabbed by his... The suspect is exhibiting signs of mental distress. Guard! Don't touch me! Don't anybody come near me! I still... Vignere, please, Vignere! Don't think badly of me. At this point, the verdict of this trial is clear. With Mr. Marcel's conviction, the charges against Mr. Tartaglia no longer have any. Fine by me. Anh chỉ đồ có thể tha rồi này. After a show like that, I'm actually feeling pretty good. Traveler, please submit all the evidence you have collected to the guards, so that I might review and summarize the truth. Giao nộp chứng cứ, rồi xong. Ông này ông điên lên luôn rồi. Ông trách là không ai cứu vợ ổng. Marcel tên thật là Batcher, người yêu của During an underwater expedition, Vignere accidentally came into contact with water from the primordial sea and was dissolved in front of Vacher as a result. Vacher learned of the primordial water's existence through the work of others and began to kidnap young women for research. With the goal to cover his tracks, he invented the new alias of Marcel and began. During the course of his research, Vacher discovered that a diluted concoction of water from the primordial sea can induce. However, as he accumulated wealth to fund his continued research and expanded the scope, he came after exchanging blows with Spina de Rasula for many years. Vacher decided to assassinate them. Although the assassination did not go as Vacher expected, he was able to turn Callis into the murder suspect by dissolving the... And just recently, Vacher attempted to frame Linny as the culprit of the serial disappearances case, using a simile. However, his attempt to frame Linny failed, and the power of water from the primordial sea became public knowledge. This thus concludes the enigmatic history of the serial disappearances case, with the truth. The oratrice will now deliver the final verdict regarding the charges against Mr. Vacher. Có tội. According to the judgment of the oratrice mécanique Dana, guilty. Có tội kêu chị. Guards, take Vacher away. Hãy đưa Vacher đi. Good. It's what he deserves. Khán giả phấn khích. Tội đáng bị trừng phạt. Vụ thiếu được mất tích hàng loạt xem như là kết thúc rồi nhỉ. Khán giả cảm thán. Ta cũng xem chứng kiến lịch sử rồi đấy. Ta không ngờ hung thủ là một kẻ đạo mạo như này. He's hurt so many innocent people and now... Huh? Are you okay? Demoiselle, you were absolutely right. Our late boss had always hoped for has finally come. You can rest easy now, knowing justice has been served. Yeah. Yeah. It's fine. See, Papa? Well now, hasn't this been a most delicious piece of drama? The villain has been caught, justice has been served. Since it's been such a great show, I'll just let the false accusations against me slide. Either way, I've still... Please wait just one moment, Mr. Tartaglia. Đợi chút đi anh ơi. What now? None of this has anything to do... According to court protocol, since this trial was initiated due to a charge against you, a verdict... Oh, come on. Is this really necessary?
Haven't you already caught the real... Please respect the laws of Fontaine. All Đây là quy tắc right, but this Fontaine sure đấy. is a lot Giờ of phải quyết anh này vô tội rồi cũng được thả nè. Through evidence presented in the public trial that was just held, it has been established that the guilty party has been identified, and thus it is... We now turn to the oratrice mécanique d'analyse cardinale. Rồi xem có mấy phán quyết sao? Cũng chắc có tội quá hả? According to the judgment of the oratrice mécanique, guilty. Có tội. Hey, hey! That's not funny! Didn't you just say I'm supposed to be innocent? What's with this verdict? Is your justice machine Cái malfunctioning? máy các người bị hư rồi pha. This has never Khán happened giả tự before. tin. Đúng là cái máy lần đầu tiên thấy đấy. Tất cả có mấy phán quyết tổng phán cao không giống nhau. I mean, have you ever heard of an innocent Fatui Rồi chắc harbinger? thành phần tu chắc là đại rất nhiều chuyện tội ác. Còn mấy phán quyết tìm thấy được tội ác của hắn đấy. Khán giả trầm tư. Khán giả ngưng hoặc. Những phiên tòa đang xét xử về vụ án tiêu mất tích hàng loạt. Nếu tội danh không liên quan thì chắc là không bị định tội đâu nhỉ? The judgment of the oratrice mécanique d'analyse cardinale is... Tôi xin chấm phán anh phán quyết là có tội đấy. Đợi binh, chấp hành nhiệm vụ theo quy trình thôi. Chả biết tại sao có tội nữa chứ. Anh này chắc là ra chiến đấu rồi. So this is how justice is done in Fontaine. Chính nghĩa tự hào Fontaine mà là hoang đường đến như vậy à? You've got your rules. Đây là quy tắc của các người à? I've got mine too. Thì ta có quy tắc của ta. Kinh không? Anh ta dùng dép ma vương rồi. Sao nổ tung vậy trời? I am sorry. Tôi xin If lỗi. you have been wronged, we will find the truth. Nếu mà ăn ức thì chúng tôi điều tra lại đấy. Must be upheld. Nhưng mà quy tắc trên tể không được phá hoại. Kinh không? Kinh đấy. Xuống một gước một, nằm im. Monsieur Novelette, what's going on? Apologies. This is also the first time I've encountered such a situation. However, according to the rules established at the conception of Fontaine's court system, all I do is follow court procedure. As for why the oratrice arrived at the conclusion it did, you should probably ask someone more knowledgeable. Chắc phải có đối tượng đáng để hỏi hơn đấy. Chắc hỏi cô kia. Sao cái người nhìn ta? Chuyện này đâu đi quen đến ta đâu. Ta sẽ biết sẽ là trường hợp rồi chứ. Đừng có nhìn ta. She says she has Khán giả no trầm take tư. either, but that's impossible. Didn't she create the Còn phán quyết không phải do có ai tạo ra à? Khán giả nguy hoặc. Phán quyết này rốt cuộc đáng tin cậy không? Thì tự như vậy mà gọi là chính nghĩa sao? My dearest citizens, did you really think we'd allow and don't tell me? You thought even I had been blind. But the way she looked just now, it was pretty obvious she had no idea what Bộ was dạng lúc going nãy cô ấy rõ ràng là như vậy mà. However, given the state of things, I shall give you an explanation. Everything that just took place. Có đại quay cấn hả? Of course, for every performance Thì there kịch tính thế nào thì is a cũng script. không nằm vào kịch bản đâu. Mọi chuyện đều trong diễn của ta đấy. Cổ mấy phán quyết hóa thân chính nghĩa nên sẽ không đưa ra phán quyết nào vô căn cứ đâu. If you thought Child had nothing to do with the serial disappearances case, it is only because you've been blinded Bị by ảnh the hư vô chamber đôi superficial mắt thôi. appearance of everything he's done. Not to mention the danger he poses are beyond ordinary. All shall be revealed in time. You will come to understand my noble... Now, having said that, although I hate to leave things hanging in suspense, it is now time for this performance to end. So she chose to make her escape after all, did she? Cái chọn chắc không trốn tránh. We shouldn't put
much stock into what she just said? She probably just put on that performance to save Chắc face. cô ấy không muốn bị mất As for mặt the thôi. truth, it's unlikely that she actually has any idea. However, please be assured that I will continue to investigate this case in a personal capacity. Just as I promised, if the judgment has... All right. Even though we feel pretty badly for him, we'll take... After all, he's done plenty of bad stuff. Chị đồ. Ok. Bản sao nguy kịch. Rồi, chúng ta sẽ rời khỏi vị ca kịch xong chuyện rồi. Thì chứ nghĩ sao mà một bản án mới thành một cái vị ca kịch luôn thôi, không tin nổi. Hey, what are you doing? Quick, stop him! Mau cản hắn lại. Này chiến binh là gì kinh vậy? Traveler! Hey! Traveler! Ông mất xem này. What are you doing over here? Ông qua đây làm gì? Stop resisting arrest! Cease, or we'll add another charge to the list. No, wait! I just want to ask the traveler something. I'm not looking to run away. Please, just let me ask this one small thing. Rồi, ông này chắc là ông muốn hỏi về người yêu của ông đấy. Tại vì mình biết ông mà. Thank you. I was being led away when I finally realized something. Where did you first hear the name Vache? Làm sao các người biết được tên Vache? Tôi đã xóa sạch mọi ghi chép liên quan rồi. Are you still trying to prove your innocence? Give it up. You've already been convicted. Tôi đã gặp ba người đó đấy. Tại sao? You did? You're sure? Tôi làm sao gặp được? Người đó ở chính là đài phun nước đấy. Ở gần tôi như vậy sao? Please give me a chance to talk to her again. Just let the traveler take me to the fountain to see her one last time. What? Give an inch and you want to take a mile? Do you think... Paimon agrees. Why should we give him what he wants when he's only done it? This request, is it worth as much to Yêu you cầu as your wife? quan trọng tương đương sinh mạng của ông sao? Đúng đấy. Nó quan trọng hơn sinh mạng của tôi nữa. Giết bao nhiêu người chỉ vì cứu cô gái thôi. Betray the instinct to live just to satisfy... Very well. Tôi đồng ý với cầu của ông đấy. I will go with him. Tôi sẽ đi cùng. Không, anh không lo trách nhiệm để đạt tác đâu. Thank you. Rồi, đi ra dẫn ông ta đi ra cái đài phun nước. Đây, chúng ta sẽ dẫn ông ra là đường nước gần đây thôi mà. Peo. Con gì đây? Coi lấy kìa. Cháu mà nó mặc đồ vậy á. Ở đây sao? Có thể làm sao mới gặp được cô ấy? Lúc đó tôi đã uống nước bị khỏi nguyên đấy. And even Paimon could hear her after drinking that thing. Didn't you just... Vache, tên trong nước. Yes, that's it. So you heard it too. Vignere, it's me. Anh đây. Vache. I'm here. Hey, wait. Be careful. Vignere, is that you? It's me, Vache. Anh đây. Em nói rồi, không cần anh đến. Trong anh già đi nhiều rồi đấy. Đã bao lâu rồi vậy? 20 năm rồi. Từ ngày em ra đi, anh đã chịu đựng suốt hơn 20 năm rồi. Trong hơn 10 năm nay, anh chỉ sống để hồi sinh em thôi. Những thứ khác chẳng có ý nghĩa gì với anh cả. Anh đã nằm mơ phải không? Không ngờ là có hội nó hết những chuyện trong lòng với em ấy. Em là tất cả đối với anh đấy. Không có em, anh không biết phải sống tiếp theo nào nữa. Nếu không có người thì tốt biết mấy. Em nói cái gì?
Nếu không có ngươi, ta đã tốt nghiệp chuyên ngành luật và trở thành một luật sư hàng đầu đấy. Nếu không có ngươi, ta tiếp tục với ước mơ hội họa. Một ngày nào đó, và lại ta sẽ treo đời tranh của ta đấy. Không có ngươi, ít nhất vẫn có thể ở bên mẹ, để mẹ không phải chịu cảnh cô đơn, chết trong nước mắt. Đây là nhiều người hợp lại này. Cô rốt cuộc là ai? Ta là một kỳ sinh, một thiếu nữ chết trong tay ngươi, ý thức tiêu tan trong cơ thể, trở về với biển khởi nguyên. Ta ý thức của tất cả mọi người dung hợp lại này. Chỉ có một duy nhất một điều, ta không phải là Vessi đây thôi. Cô ta không muốn gặp ngươi nữa. Mọi ý thức của ta đều trốn tránh ngươi. Đây là cái cục của sự ích kỷ của ngươi đó. Kẻ cướp đi sinh mạng của bọn ta. Miệng thì luôn đồng ý là tất cả vì chuyện cô ấy. Nhưng mà sao có giờ ngươi suy nghĩ liệu cô ấy có muốn nhìn thấy những điều đó hay không? Cô ấy thất vọng về ngươi đấy. Ngươi là đồ dối trá. Ngươi là con quỷ giết ngươi. Ngươi là một tên hèn nhát. Và ngươi không phải là người yêu của Vinessay. Từ khi ngươi giết nạn nhân đầu tiên, ý thức của cô ấy đã hợp nhất với ý thức của Vinessay. Vinessay hợp ngươi tận xương tủy đấy. No. Yeah. Bọn chia sẻ hiểu sao? Ta nói rồi, đừng đến đây tìm ta nữa. Đây thật sự là ý của Vinessay đấy. Cô ấy không muốn gặp ngươi. Nhưng đồng thời, đó là thương hại cuối cùng của cô ấy dành cho ngươi đấy. Bởi vì cô ta biết, nếu ngươi đến đây, thì bọn ta sẽ không tha thứ cho ngươi đâu. Trời ơi. Thật ra này là hợp rồi. Đi chết đi. Thật ra là cái này là rất là nhiều ý thức dung hợp lại là một. Có thông minh hơn không ta? Finally, we have some time to do shopping. Gosh, it's really been a long time since we've been able to relax. Nhưng mà đi dạo phố vất vả mà. Well met, partner. I knew something Trời đang mưa mà dạo phố nữa. It's a pleasure to see you both again. Oh, hey, Navia! It's been Oh, now that I believe. Sounds like you're really enjoying life these It's just been one thing after Bạn the chết đi other. được, sau phiên tòa đó tôi phải tới lưu dự thị trấn và đại sảnh. Everyone from Spina di Rosula organized a memorial for my father. We never this time though. Everyone in Poisson and so his name's definitely been cleared now. It's been the dearest wish of them. That blasted... Oh, by the way, I ran into Charlotte just after I left them. Well, maybe it'd be more accurate to say... Huh? So you know Charlotte too? The Charlotte? Không biết Charlotte à? Là phóng viên tòa soạn chim hơi nước đấy. Yeah, way back when I first became the president of... I believe the story was called The True Heart of Trái tim Darkness. thật sự trong bóng tối, bí mật hoa hồng vàng. Ai đấy? It was a really flattering feature. She was trying to lean on our friendship to get me to do an exclusive piece on the serial. Oh yeah, she told us about that. She's always been super... Anyway, I told her to make sure that when she writes about you guys entering the opera house with the critical... Now that's another thing to look... Oh, and in other news... Mời cả đi ăn nữa. Are you two on better...
While you were investigating Vache's headquarters, it was thanks to her that we were able to turn the tide. I wanted... Oh, that's great. Paimon also thought Clara... Anyway, now that the case has finally been solved... Oh, actually... What is it? I should pay a visit to my father's grave. Đi thăm mộ cha tôi hả? Kể cô ấy đi thăm And on mộ. top of that... Miss Navia. Indeed. We want to go too. Sure thing. I'd like you two to share the moment with me. Đi thăm mộ cha con này đi. Về thị trấn trước khi từ chối. Ok. Đây chúng ta đi thăm mộ cha con cổ. Còn ví dụ đi thăm mộ nữa chứ. Đây là mộ cha tôi đấy. There's someone there already. Có bóng người kìa. Isn't that Nervalet? Ngài thẩm phán, sao ngài ở đây? Hả? Navia? Ông này ông... My apologies. I should have asked. Don't say... Sorry about that. Oh, I was trying to say... I wanted to show my father how much I've grown. But still, I doubt I've grown to the point that even the chief judge... In that case, I will stop apologizing Có for lỗi thì now. phải xin lỗi thôi, đúng rồi. You really could use some pointers on In any case. Well, ever since that day, I've been turning a question over. There was once a time when I didn't want to believe that there could be anything more important. Oh, rather than that, it's probably more truthful to say I didn't believe humans were capable of resisting the most basic, which is also why I didn't stop your father from beginning that fateful. I believed that a truly innocent man would never throw away his life like that. That there was nothing. Sure, but Mr. Callus proved me utterly and decisively wrong. Một người vô tội thì họ sẽ không từ bỏ mạng sống, nhưng thật ra mỗi người có những mục tiêu khác nhau đấy. The serial disappearances case would have remained unsolved. Mr. Callus made the choice he did for his daughter, for his associates, and in the end, from a certain perspective, a justice that's higher than... Công lý cao hơn mạng sống. You asked me why I came here. I just wanted to say my apologies to Mr. Callus in person. This regret has filled me with a sadness. That high and mighty chair in the opera epiclese indeed insulates one from many important vị trí cao quý trong viện ca kịch quả nhiên đã ngăn cách tôi rất nhiều điều đấy. Thời gian qua vất vả cho mọi người. So you're actually one of those types that's cold on the outside, but... Sorry about that. Self-express. Cười ở ngoài trong lạnh lùng, ở ngoài lạnh lùng, ở trong nóng ấy. So Navia and Nervalet seem... Let's not disturb them for now. We can wait. Ok. Giờ hai người thì tảo mộ. Đây. Rồi. Paimon's never paid respects at someone's grave before. Thường thì khi tảo mộ sẽ có được bay đấy. Hả? Có chuyện này sao? Nhưng mà tôi cũng không cách nào khác ấy. Tôi ví dụ thì sao? Nervalet is still standing around there. It's not often that we can catch him alone like this, so... Tỷ thần hơi khó gặp, nói chuyện với anh kia cũng dễ hơn. Ok. Đây mình coi mộ. Cái chỗ đây là mộ đấy hả? Có một tí xíu ngay đây là mộ thôi. Rồi nói chuyện với hôm nay chúc là làm sao gặp được thủy thần. Oh, it's you two. Did We ran into Navia on the streets today. I see. Well, it's pretty hard to run into you like this. Anh có thể trả lời chúng tôi vài câu hỏi được không? Feel free. Though outsiders, you helped us solve one of the greatest mysteries in Fontaine, and it would be my pleasure to... Ok. Chuyện về nước biển khởi nguyên ấy. The bad guys referred to that Truthfully, that name is already quite accurate. Thatcher có lẽ là điều tra ra mới xác minh được khái niệm này đấy. Hành tinh này từng có một vùng biển đặc biệt. Chất lượng nước biển ở đó khác với nước biển hiện nay mà chúng ta thấy đấy. Đa số sinh mệnh Teyvat đều được sinh ra trong biển đó. Sẽ nói là nó đã nuôi dưỡng phần lớn sinh sống hành tinh này. But today, the primordial sea no longer exists on the planet's surface. Bây giờ nước biển khởi nguyên không tồn tại trên hành tinh này nữa. Must have been some kind of special case or a remnant. Câu chữ ít thôi. So that's how it is.
Oh, you really know everything, most. Indeed. Why would the primordial seed, which was known to engender and nurture life, suddenly reverse itself? To be frank, that also doesn't match my understanding of this world and its laws. Is there... Còn gì không? Và nước bị khởi nguyên là ngày xưa nó có sẵn rồi. Về thời that the sea levels will rise and everyone will be dissolved in water, leaving Farina crying alone. Does that appropriately summarize the version you've heard? That's right. It was Lenny that told. Yes, up to the present, I think we reached a point where we have no choice. Rumors have it that this prophecy is rooted in the last words the former Hydro Archon left to the world before she passed away. A prophecy? Of the former Hydro Archon? 2 parts of the prophecy have already proven correct. The rising sea levels, and the ability of the people of Fontaine to be dissolved. Speaking of the prophecy, Farina has also always taken it quite seriously. Indeed, she has been collecting information and intelligence. If the rumors were true, then perhaps this prophecy is the conundrum left. But with Farina being the way she is there... thực ra là cái này là thủy thần trước để lại về chi đồ đấy. My apologies. Chưa kết luận từ phía điều tra. Còn em phán quyết sẽ không là sai sót đâu. For many years, I have been quite aware that the Oratrice does not simply mechanically repeat the verdict. As a divinely created mechanism, the people's unified faith in the concept of justice not only can it produce the incredible power of indemnitium, but it likely also possesses other traits, such as self-awareness. Which is all to say, I've been prepared for a situation like this for a long time. So when Lenny told us that he heard a human voice from the... I was not aware such a thing had occurred. Perhaps that could serve to prove my conjecture. I will add that to the list of items. In any case, I am inclined to believe that the Oratrice does have a methodology all its own. Based on Farina's reaction, I doubt even she had any idea what was going on. She managed to find her way. While we do intend to get to the bottom of this, for now, we regret to say that the Fatui Harbinger will just have to... If we did incorrectly convict him of crimes he did not commit... If you ask Paimon, the only compensation he'll want is a no-holds-barred fight with you. Is there... Như vậy là chi đồ này là về người thân của tôi đi. Another blonde-haired traveler. If he ever stepped foot in Fontaine, cậu ấy từng đến Fontaine. Nếu cậu ấy từng đến Fontaine, và chắc chắn là cậu ấy rất là tôn trọng luật của Fontaine nên không có cái duyên với vị cái kịch rồi. Dạ không biết rồi đúng không? Đấy rồi. Very well. It was my honor to provide you with what answers I could. It will soon be time for me to leave this. You really are super busy, Monsieur Neuvillette. Crime and villainy do not have the day off, and so justice must... All right, you've got... Huh? Paimon just noticed that the rain has stopped. Nãy giờ mưa quá trời luôn. Nói chuyện một hồi cái tạnh mưa luôn. Làn mưa nhẹ không rõ nguyên nhân. Ok. You know, we've been walking around for a while now. Why don't we go back to the... Đó, về lại sảnh Fontaine nghỉ ngơi chút đi. Đây ai chuẩn bị phòng cho chúng ta thôi. Về mau lên. Đây có rương này. Đây chắc có rương. Chắc luôn. Xin mấy rương nha bạn Hiền. Có được cái bánh răng liên kết. Đây, chạy lên lấy đường phát. Đây, rương. Siêu rương. Giờ mà cái rương này được 5 miếng thạch cũng ngon. Ủa kia có rương nữa kìa. Đợt này thấy rương là phải bon chen thôi. Absorption test. Stand clear. Swirl. Mark 2. Let the show begin. My apologies. Yeah.
You can't run. Đấy, ngon, một gương cao cấp. Today is a lucky day. Ok. Thôi, mình phải đi tiêu thụ cái ấy thôi anh em ạ. Đi tiêu thụ cái nhựa thôi. Nhựa còn khá là nhiều. Và chúng ta có ủy thác ngày này. Ủy thác mỗi ngày. Đây, đi về Mondstadt đi. Hai mươi hai giờ rưỡi, nhanh đi. Ad Astra Đây. Abbott. Thank you for complete. Công thức. Đây, chúng ta có thể rèn được 5 200 300 lần này. Đây khoảng ok. Sắp hết rồi. Bây giờ mình cần nâng cấp cái gì đó. Nâng cấp cái thiên phú. Con gì đây? Con này đi. Thiên phú. Cái này chỉ biết cảnh chưa mở. Vậy là thiên phú con này không ổn rồi. Thiên phú con này. Biết cảnh chưa mở luôn. Thiên phú con này. Đây, bí cảnh mở rồi này. Ngon. Rồi. Giờ thì mình sẽ quất bí cảnh con này à. Hay con này ta. Rồi, bí cảnh mở rồi này. Như vậy là cái nào cũng cần đúng không? Con này là 88 này, 8 mắt rồi. Con này còn tiền thôi. Con này rồi, vậy chúng ta cần từ mình nên nâng cấp con này hay nâng cấp con kia ta? Tại vì mình nghĩ là nâng cấp thiên phú con này đi. Hết rồi, hết thiên phú rồi. Hay là nâng cấp đột phá này lên ta? Ow! Where did that come Đi đột phá đi. Nghĩ là đi đột phá này đi. Tại vì mấy con kia cũng khá mạnh rồi. Thôi. Đi bí cảnh cho lẹ. Đi bí cảnh đi. Đi 2 phát bí cảnh. Rồi. Đấy, bí cảnh nâng cấp con này đúng không? Nâng cấp thiên phú này này. Xét với lửa này, xét với lửa
Illusion shattered. I'm going in. Why do they never miss? At the frying pan, into the fire. You're toast. Torn to oblivion. No, my soul. Rain cutter. Let's light it up. Teamwork is trick. Nice and spicy. Inazuma shines eternal. Rain outlines your fate. Everybody stand back. At the frying pan, into the fire. Hey. Now you shall perish. There is no escape. Teamwork is dreamwork. Nice and spicy. I let my guard down. Let me read your verse. Illusion shattered. Agoba, get them. Inazuma shines eternal. Ui. Cái gì vậy? Shine down. Let's light it up. Everybody stand back. Body and I'm going in. Let's light it up. Out of the frying pan, into the fire. You're Now you shall perish. Erase all. No, my sword. Witness the power of Gugwa. Teamwork is dreamwork. nice and spicy. Illusion shattered. Inazuma shines eternal. Shine down. Not good. At the frying pan, into the... I'm going in. There is no escape. Agoba, get them. Eat this. Shine down. Everybody stand back. Nice and spicy. There is no escape. Now you shall perish. Cái combo này khó đánh ghê. Rain outlines your fate. Ok, chúng ta đang tính là nâng cấp cho con này. Tại con này nó khá là yếu. Nâng cấp nó đang một chút. Nâng cấp cái này hả? Này chứ. Đây. Tại vì con này là cần nâng cấp cái chìa khóa.
Giờ có nâng cấp thôi. Hết tiền rồi. Đây, cái này cấp 6 đây. Này mắc cấp rồi. Nó kêu cả tăng cái này. Đây là nó kêu tăng cái này đúng không? Tăng cái dưới sau. Này tăng gì? Tăng chiếc lôi. Mình nghĩ xem mình sẽ tăng con kia đây, con này. Con này hiện tại là không có vũ khí. Đây cái tỷ lệ bạo đây. Sát thương bạo kích, tỷ lệ bạo kích. Con này thì để nó thánh như vật, còn nó là cần cái gì? HP. Tinh thông, coi còn tinh thông mà. Coi còn tinh thông mà. Coi còn tinh thông. Giấc mộng hoàng kim. Đàn hóa đó hoa trang viên thất lạc với giấc mộng hoàng kim, coi còn tinh thông. Giấc mộng hoàng kim là tăng tinh thông. Như vậy là con này còn tăng tinh thông này. Đợt hát lang thang nó cũng giúp tăng tinh thông ấy. Tỷ lệ HP, sát thương lô, tỷ lệ HP, tinh thông HP. Tinh thông HP, tinh thông HP. Tinh thông nguyên tố này, đả kích này, tấn công, đổi. Xác nhận. Tỷ lệ đả kích, tinh thông nguyên tố. Tinh thông tấn công hiệu quả nạp. HP. Tinh thông này. Đây, đổi vào đây đi. Tinh thông. Tấn công. Tăng trị liệu. Đây, bộ này cũng ngon. Ly này là phần ly tinh thông nữa. Phòng ngự, sát thương vật lý, sát thương nguyên tố thủy, sát thương nguyên tố nham. Không có ly tinh thông luôn rồi. Ok, nghĩ tên đi ạ. Chúc anh em hãy vẽ nhé. Bye bye.